Xuyên Không Trung Hoa kính chào quý vị. Thiếu gia, đây là đâu vậy? Thiếu gia, cuối cùng cậu cũng tỉnh rồi. Cậu mà không tỉnh lại nữa, cả nhà họ Diệp, bao gồm cả nô tỳ, đều bị kéo đến doanh trại, xung công hết đó. Con trai à, đây là Dương quý nhân, đưa hôn thư cho nhà họ Diệp ta. Sính lễ này á, có đủ 10 rương vàng bạc châu báu đấy. Nếu con cảm thấy được, ngày mai con sẽ gả qua đó. Gả qua đó á, ở rễ nhà họ Dương sao? Vậy dám hỏi là khuê nữ nào của Dương quý nhân? Dung mạo ra sao? Dương quý nhân làm gì có khuê nữ, là Vương quý nhân. Chính là Dương quý nhân đó. Cha bảo con gả cho cái vị Dương quý nhân đó á. Con có thể chối từ không? Cha của con cũng có nỗi khổ tâm mà. Tuy nhà họ Diệp chúng ta có gia tài bạc triệu, nhưng Đại Càn hiện đang có quân phiệt hỗn chiến. Chúng ta phải tìm một chỗ dựa mới được. Nếu không thì cha con ta đều không sống qua khỏi đêm nay đâu. Vậy cũng không thể gả cho một lão phu nhân hơn 50 tuổi chứ. Ai bảo con lớn lên lại tuấn tú giống cha thế này chứ. Nhưng con yên tâm, Dương quý nhân là người rất si tình. Con mà gả cho bà ấy sẽ được hưởng vinh hoa phú quý đấy. Con cứ lén lút mà mừng thầm đi. Con suy nghĩ cho kỹ vào. Nhà họ Diệp ta hết cách rồi. Không chỉ vì cha con, mà còn vì nhà họ Diệp, có được không? Mình vậy mà lại xuyên không đến. Thời kỳ đen tối nhất lịch sử, triều Đại Càn không những chiến tranh liên miên, bách tính lầm than, ngay cả vương công quý tộc cũng giam bữa nửa tháng, bị giết sạch sành xanh. Hơn nữa, quan trọng nhất là mình sắp sửa phải gả cho một bà già. Lão ra, đây chính là ông cha hờ của mình ở thời đại này. Cha ạ, có gì từ từ nói, đừng động tay động chân chứ. Cha con đang rất bình tĩnh. Cha nói này con trai, con có thể nghĩ thoáng chút không? Đừng có đòi sống đòi chết nữa. Gả cho Dương quý nhân có gì không tốt chứ? Cha già, đây là... Không phải con sắp gả đi rồi sao? Cha sẽ dạy con cách hầu hạ Dương quý nhân. Công tử, ta đến đây. Thiếu gia, đừng qua đây. Đừng qua đây, thiếu gia. Cha mà còn ép con nữa, con sẽ để nhà họ Diệp tuyệt hậu luôn. Con trai, dừng tay. Dừng tay lại, đúng là tạo nghiệp mà. Không biết điều gì cả. Con à, gu thẩm mỹ của con cần phải nâng cao thêm đấy. Chẳng giống cha con chút nào. Cha sống cho ra hồn người đi. Mai mốt cha cưới cho con vài cô vợ, sinh mấy đứa cháu nội mập mạp, cha cứ việc tận hưởng. Thú vui điện viên không tốt sao? Thôi đi, thôi đi. Con à, hiện tại Đại Càn quá loạn lạc rồi. Mưa sa bão táp. Nhà họ Diệp ta gia tài bạc triệu, thật sự khiến người ta đỏ mắt thèm thuồng. Trừ phi con có bản lĩnh thực sự. Cha à, con có thể có thực lực thật sự mà. Con thì có cái rắm bản lĩnh ấy. Con có bản lĩnh hay không, cha còn không biết sao. Con tưởng con là ai, làm sao bị thương thế này. Còn không phải do cha con đây, chỉ đóng tiền để giữ mạng cho con sao. Nếu không trận ám sát đêm qua, con tèo từ đời nào rồi. Ám sát? Con à, cha con đây cũng không muốn tuyệt hậu đâu. Bây giờ thích khách ngày càng nhiều. Vệ sĩ nhà ta cũng chết dơ quá nữa rồi. Chỉ có Dương quý nhân dưới trướng mãnh tướng như mây.
bà ấy còn chịu thu nhận con đến chỗ bà ấy sẽ bảo vệ được con. Chà, cứ nhất thiết phải là Dương Quý Nhân sao? Chứ sao nữa? Cha biết con chê Dương Quý Nhân, nhưng mà muốn rạng rỡ mặt mày với thiên hạ thì phải chịu khổ sau lưng chứ. Con trai chịu chút khổ cũng có sao. Lời này sao nghe kỳ cục vậy ta? Cha ơi, ở Kinh Thành không có tiểu thư nào thuộc dòng dõi Dương công quý tộc sao? Ở rể. Con ở rể cũng được mà. Thực lực kém một chút, dù có xấu một chút cũng không sao cả. Con gái nhà đàng hoàng nào lại đến lượt con chứ? Bây giờ Đại Càn là thiên hạ của môn phiệt quý tộc. Con được gả cho Dương quý nhân đã là trèo cao rồi đấy. Cha nói xem có loại phụ nữ tồi tệ nào thế lực gia tộc to lớn. Tệ một chút cũng không sao. Phụ nữ tồi thì cũng có một cô đấy, nhà họ Tạ, trông cũng khá xinh đẹp. Con sẽ gả cho cô ấy. Thật sao? Con trai ngoan của cha. Con trai à? Con vì nhà họ Diệp chúng ta đã bỏ ra quá nhiều rồi. Con trai yên tâm, vì nhà họ Diệp chúng ta đã tốn kém nhiều thế này, cha nhất định sẽ gả con đi. Thật nở mày nở mặt. Cha, cho con hỏi, là vị nào của nhà họ Tạ thế? Nhà họ Tạ còn ai vào đây nữa? Tạ Uyển Nhu chứ ai. Con cứ yên tâm, cha đây nhất định cho con ở rể nhà họ Tạ. Tạ Uyển Nhu, cái tên này sao mà nghe quen tai thế nhỉ? Khoan đã, cái người nhà họ Tạ mà một năm khắc chết 6 đời chồng, 6 ông chồng đều bị thiến sạch, là ả nữ ma đầu đó hả? Ông trời ơi, đang đùa kiểu gì vậy trời? Cha khoan đã. Cha quay lại đây để con suy nghĩ lại đã. Tiểu soái ca, vui vẻ với nô gia một chút nhé. Thấy sao hả? Không phải chứ? Lại nữa à? Tiểu soái ca, đừng sợ. Tỷ tỷ đây mà. Chỉ là sát thủ số 1 của Bạch Liên giáo thôi. Có điều là ra tay nhanh lắm. Tuyệt đối không để cưng cảm thấy đau đớn đâu. Bạch Liên giáo tổ chức sát thủ đệ nhất nước Đại Càn. Chị đẹp đạp gió à? Tỷ muốn tìm cha ta, có phải không? Cha ta mới đi chưa lâu đâu, giờ đuổi theo vẫn còn kịp đấy. Tiểu soái ca, thú vị thật đấy. Tiếc quá đi, ta không có nhiều kiên nhẫn đến thế. Nếu cưng ngoan ngoãn giao tàn bảo đồ ra đây thì tỷ tỷ đây. Biết đâu đấy, còn cho cưng thơm một cái. Tàn bảo đồ. Tàn bảo đồ. Tàn bảo đồ. Bản đồ đâu? Cha con ta làm công cho đám hào môn thế gia, cái thực sự rơi vào mồm mình được mấy miếng đâu. Nhưng cha bảo con này với bên ngoài phải cắn chết nói là có tàn bảo đồ. Như thế thích khách bắt được con, nó sẽ không giết con ngay đâu. Cha con thông minh không? Cha, thế này chẳng phải cha hố con sao? Chị đẹp đạp gió à? Cái tàn bảo đồ đó ở trên người cha ta ấy. Ta thật sự không biết cái gì cả. Vậy theo ý ngươi, giờ ta giết ngươi cũng chẳng mất mát gì. Mình đang ở đâu đây? Khoan đã, đây chẳng phải là bến cảng container của kiếp sau sao? Mình lại về rồi ư? Tỷ tỷ đây không có nhiều kiên nhẫn đâu nhé. Mình thế mà lại mang theo cả một bến tàu container xuyên không đến Đại Càn. Vật tư nơi đây nhiều đến mức nào chứ? Thế này chẳng phải là phát tài rồi sao? Đại Càn, phải không? Gia gia nhà ngươi, Diệp Phàm ta đến rồi. Tỷ tỷ, ta cho tỷ xem một bảo bối cực lớn.
Ta cho tỷ xem một bảo bối cực lớn. Đây là pháp bảo gì? Ngươi! Đây chính là dùi cui điện quân dụng. Sao ngươi có thể chịu đòn đến vậy? Đừng, ta sẽ chết mất. Ngươi không đi, ta làm sao an toàn? Ta chỉ là một sát thủ, hạng địa của Bạch Liên giáo. Ám khí của ngươi đối phó với ta thì được, nhưng không thể địch lại sát thủ hàng đầu. Ngươi nếu giết ta, Bạch Liên giáo nhất định sẽ tru di cửu tộc Diệp gia nhà ngươi. Thế giới này lại có cao thủ võ công. Ta tuy có kỹ nghệ tân tiến, trực diện đối đầu tất không hề e ngại, nhưng nếu đối phương hạ độc, ám sát, ta khó lòng đề phòng. Tiểu soái ca, chuyện gì cũng đều có thể thương lượng được. Thương lượng? Được thôi. Cảnh ngộ của ta, ngươi cũng thấy rồi. Hiện giờ kẻ thù khắp thành, xung quanh toàn là người muốn ám sát ta. Ngươi nói ngươi muốn có tàn bảo đồ, muốn có thứ liên quan đến sinh tử của Bạch Liên giáo. Rất tốt. Ngươi cần tiền, ta cần mạng. Chỉ cần ngươi đáp ứng ta, nàng làm hộ vệ thân cận cho ta, bảo vệ ta 1 năm. Sau 1 năm, nếu ta vẫn bình an vô sự, ta sẽ trao tàn bảo đồ cho nàng. Thế nào? Ta đường đường là sát thủ địa tự nhất hiệu của Bạch Liên giáo, làm thị nữ cho ngươi. Ngươi cũng xứng sao? Ám khí gì thế này? Uy lực thật đáng gờm, lại nhanh như điện xẹt. Tiểu tử này ắt có bí mật. Nàng không có lựa chọn, tương tự ta cũng không có lựa chọn. Được. Vừa rồi cô nói ta đưa cô tàn bảo đồ, cô sẽ cho ta thứ gì? Tha cho ngươi 1 mạng. Câu tiếp theo còn có hôn 1 cái. Hóa ra là chuyện này. Ta còn tưởng là chuyện gì. Sao không nói sớm? Coi như ngươi thực hiện lời hứa trước vậy. Đây là thứ gì? Vừa lạnh buốt lại vừa trơn nhẵn, thật ghê tởm. Thập nhật đoạn trường tán. Thuốc giải chỉ một mình ta có, vậy nên đừng hòng tính kế ám hại ta. Vật này trong suốt lấp lánh, lại ngũ sắc sặc sỡ, ắt hẳn là kịch độc. Đáng chết. Tiểu tặc, đợi ta lấy được thuốc giải, sớm muộn gì ta cũng xử đẹp ngươi. Nhìn cái gì mà nhìn? Gọi chủ nhân đi. Ngươi. Chủ nhân. Cuộc đời lại tràn trề hy vọng rồi. Đợi ông đây chiêu binh mãi mã, đến lúc đó mỗi người phát một khẩu AK với lựu đạn. Thần cản giết thần, Phật cản giết Phật, xem ai còn dám bắt nạt ông. Thiếu ra, bây giờ người chính là người đàn ông cứng nhất kinh thành rồi. Đúng vậy, đúng vậy. Dám công khai khiêu chiến với đại tiểu thư nhà họ Tạ. Cả cái kinh thành này làm gì có ai dám khiêu chiến. Ta khiêu chiến cái gì cơ? Thiếu gia người không biết sao? Cả kinh thành đồn ầm lên rồi, bảo là thiếu gia nhà họ Diệp tuyên bố muốn lấy trưởng nữ nhà họ Tạ, Tạ Uyển Nhu, còn muốn dạy dỗ cô ta trở thành một hiền thê ngoan ngoãn. Đúng. Thiếu gia người còn bảo là thích cái kiểu phụ nữ hư hỏng từ trong xương tủy thế này, lại còn bắt cô ta đẻ cho người 10 đứa, 8 đứa con nữa cơ. Thiếu gia nghe đồn Tạ Uyển Nhu nghe xong tức nổ phổi luôn rồi. Thằng nào? Rốt cuộc là thằng nào chơi khăm ông? Ông đây đang định núp lùm chờ thời cơ. Thế này thì bị con nữ ma đầu kia ghim vào sổ đen rồi còn gì. Con trai ơi! Tin vui, đại hỷ đây con trai. Hôn sự của con là do cha. Cha đã lo liệu xong xuôi rồi. Giống vậy ấy à? Nhà họ Tạ đâu có thèm để mắt đến nhà họ Diệp mình. Nhưng mà cha của con mưu mẹo đầy mình mà. Cha thuê hết ăn mày trong thành, bị ra mấy câu tuyên ngôn hùng hồn của con. Nhà họ Tạ nghe xong quả nhiên đồng ý ngay tắp lự. Cha, là cha bịa ra hả? Cũng không hẳn là bịa.
Chẳng phải con bảo con thích gái hư sao? Cha chỉ là hơi thêm mắm dặm muối tí thôi. Cha à, cha hại chết con rồi. Diệp Phàm đâu? Đây là khinh công. 6 gã lực điền này đều là cao thủ võ lâm, còn người phụ nữ ngồi trên kiệu kia lại càng mạnh đến đáng sợ. Thiếu ra, hay là đưa thuốc giải cho ta với bản đồ kho báu đi, rồi hai ta đường ai nấy đi. Ngươi phải cứu ta chứ. Con mụ điên này mà ra tay thì ta đỡ không nổi đâu. Ngươi, ai là Diệp Phàm? Con trai ta ở đây, nó đang ngoan ngoãn đợi cô nương đây à? Con trai, vợ con đến rồi kìa. Mau nói gì đi chứ. Ra kia nhanh lên. Nó ở đây này. Là ngươi nói ta là loại phụ nữ hư hỏng, đúng là ác nữ từ trong trứng. Là ngươi nói muốn thuần hóa ta thành gái ngoan. Cũng là ngươi nói muốn ta sinh cho ngươi chừng chục đứa con cơ mà. Người phụ nữ này mạnh mẽ đến mức ảo ma Canada rồi. Ta có công nghệ cao hiện đại cũng chưa chắc giữ nổi cái mạng nhỏ này. Cô nương xem, đây chính là con trai ta, Diệp Phàm. Nhìn đi, nhìn gương mặt thanh tú này, nhìn dáng vẻ này xem. Đây chính là con trai ta. Đến nhà họ Tạ các người ở rể, tuyệt đối không làm nhà họ Tạ phải mất mặt đâu. Tạ cô nương, cô đã nhìn con trai ta sạch sành xanh rồi nhé. Cô không thể quất ngựa truy phong đâu đấy. Con trai, nói gì đi chứ. Cô chính là Tạ Uyển Nhu. Có bản lĩnh thì ra đây gặp mặt. Nếu như cô trong xấu ma chê quỷ hờn, ta còn thèm vào mà trêu chọc. Hừ, thú vị đấy. Trông cũng khôi ngô phết. Nhưng mà cất mấy trò giặt giảnh của ngươi đi. Mấy cao thủ này tốc độ nhanh như quỷ mị. Ta có vác súng 6 nòng ra, chắc gì đã cản nổi. Thôi, cứ núp lùm bảo toàn tính mạng đã. Chờ xem sao. Sính lễ để lại. Trói Diệp Phàm lại cho ta, mang về nhà họ Tạ. Hôm nay thành thân. Đại ca, ngươi mài dao chậm chút. Làm vậy. Chàng trai, đừng sợ. Đây là thủ tục nhập môn ở rễ nhà họ Tạ. Bước đầu tiên, có thể đừng cắt không? Chỉ cần tiệt sản một chút mầm họa. Sau này ngoan ngoãn nghe lời thì cậu mới giữ được mạng. Cái này thật sự không được đâu. Tạ Uyển Nhu, thả ta ra. Ta có giá trị lợi dụng lớn với cô đấy. Ồ, có hy vọng rồi. Tạ Uyển Nhu, tuy cô là trưởng nữ nhà họ Tạ, nhưng lại là con vợ lẽ, tiếng tăm lại tồi tệ thế này. Theo lý mà nói, nhà họ Tạ đáng lẽ đã sớm quét cổ cô ra khỏi nhà rồi. Nhưng cô vẫn ngồi đây. Điều đó chứng tỏ cô mang lại lợi ích lớn cho gia tộc. Thế thì sao? Cô xem, cô đẹp nghiêng nước nghiêng thành thế này, võ công lại cao cường, chắc hẳn là nhân vật lớn nào đó trong cung đã để mắt đến cô rồi chứ gì. Cô cần một tấm bình phong, mà ta lại là ứng cử viên sáng giá nhất cho cái bình phong đó, bởi vì lai lịch ta trong sạch, hoàn toàn vô hại với cô. Cha của ngươi rất thông minh. Ông ta tìm đến ta, muốn ta bảo vệ ngươi. Cái giá phải trả là một nửa gia sản của nhà họ Diệp. Nhưng mà muốn làm bình phong của ta, cần phải để ta thấy giá trị của ngươi. Phụ thân, con cũng là một phần trong kế hoạch của người sao? Vậy ta đối với nàng không có giá trị gì sao? Đơn giản thôi. Đem ngươi tặng cho Dương quý nhân, ngươi cũng sẽ che chở cho ngươi. Vậy nếu ta có giá trị thì sao? Chúng ta có thể phim giả tình thật không? Chỉ bằng ngươi ư? Nếu ngươi học thức kinh người, cũng miễn cưỡng xứng với ta. Tiếc thay, ngươi từ lúc hết tè dầm
Đã ra vào thanh lâu, bất tài vô học, võ công lại càng không đáng bàn tới. Ngươi lấy gì để xứng với ta? Nàng buông ta ra trước đã. Ta có thể chứng tỏ giá trị của mình. Vậy cứ quyết thế nhé. Nếu như ta có thể chứng tỏ giá trị của mình, nàng không chỉ phải bảo vệ ta chu toàn, không được làm hại ta, mà còn phải làm phu nhân của ta. Vậy phải xem giá trị của ngươi có đủ lớn hay không. Lớn thế này ư? Phu nhân, nàng xem vật này đã đủ để chứng tỏ giá trị của ta chưa? Lớn đến vậy. Tuyệt diệu, quả thực tuyệt diệu. Lưu ly thủy tinh vốn thường thấy, nhưng to lớn đến nhường này, lại trong suốt long lanh, quả thực hiếm có. Đó là lẽ dĩ nhiên. Đây là kỳ vật của thời nay. Trong kho còn rất nhiều. Ngươi cứ để nó thả rộng lủng lẳng vậy sao? Vật này phi phàm, lẽ dĩ nhiên phải mang theo bên mình mà trân quý. Những vật phàm tục dẫu đáng giá liên thành, nhưng như vậy vẫn còn xa mới đủ. Phu nhân, ngươi nhìn cho kỹ lại xem. Đây đâu phải là một quả thủy tinh cầu tầm thường. Trên này còn có một chữ vạn. Nó tượng trưng cho chí bảo của Vạn Long tự. Đại càng ta Phật đạo hưng thịnh, biết bao nhiêu chùa chiền tranh nhau muốn có. Đây là do ngươi làm ra. Nàng nói xem, nếu chúng ta chế tác hàng loạt những chí bảo của Vạn Long tự này, thì đám hòa thượng kia chẳng phải sẽ cung phụng ta hay sao? Hoàng thất đại càng tín Phật, có sự tương trợ của nó, thái tử sẽ không bức ép nàng nữa. Ngươi biết người muốn cưới ta là thái tử ư? Ta dù sao cũng là kẻ xuyên không. Còn cô trong sử sách là nữ ma đầu khét tiếng, vì không muốn gả cho thái tử, đã chiêu binh mãi mã, suýt chút nữa khiến đại càng diệt vong. Đoán ra cũng không khó. Cũng có chút thú vị. Coi như ngươi cũng thông tuệ, ngươi có thể làm tấm lá chắn cho ta. Vậy, nàng nay đã là phu nhân của ta. Mấy trò vặt vãnh này chẳng đáng gọi là bản lĩnh thực sự. Có điều, ta có thể cho ngươi một cơ hội. Nếu ngươi vượt qua được bài kiểm tra của cha mẹ ta, thì ta sẽ biến cuộc hôn nhân giả này thành thật với ngươi. Bằng không, ta sẽ... Cô đùa ta đấy à? Người của Bạch Liên giáo chưa chắc đã dễ đối phó hơn ta đâu. Nếu không muốn chết thì liệu hồn đi. Có những chuyện ngươi không cán đáng nổi đâu. Sao cô lại đột nhiên xuất hiện ở đây? Chuyện đó quan trọng sao? Ngươi không thấy hai ta giống kẻ ngốc lắm mà. Cô ta chỉ nói một câu, ngươi liền giao ra chí bảo của nhà họ Diệp. Lại một câu nữa, ép ta phải lộ diện. Giao ra thuốc giải và tàn bảo đồ. Người phụ nữ này, hai chúng ta đấu không lại đâu. Bảo vật thì ta có thừa, nhưng kẻ thù ta đang đối mặt hiện giờ quá mạnh. Ta cần cô giúp. Lực bất tòng tâm thôi. Người đàn bà điên đó mà ra tay, ta thực sự cản không nổi. Hay là anh cứ ngoan ngoãn bị cô ta làm chuyện đó đi. Biết đâu cô ta sẽ giữ lại cho ngươi cái mạng. Cô muốn tàn bảo đồ, điều đó chứng tỏ Bạch Liên giáo đang thiếu tiền. Chỉ cần cô bảo vệ an toàn cho ta, ta dám đảm bảo Bạch Liên giáo sẽ có tiền tiêu không bao giờ hết. Ta biết ngay mà, tàn bảo đồ là thật. Sự an toàn của ngươi cứ bao hết cho ta. À đúng rồi, cẩn thận với Tạ Uyển Nhu một chút. Đừng có thích phu nhân của ngươi thật đấy. Người phụ nữ này rất thông minh. Ta biết. Không, ngươi tưởng cô ta thông minh, tưởng cô ta điềm tĩnh, làm việc có mục đích. Chẳng qua là cô ta đang ngụy trang thành một người bình thường để che giấu việc bản thân là một kẻ điên thật sự mà thôi. Nói đến đây thôi, ta phải về Bạch Liên giáo báo cáo đây. Mai gặp lại. Tạ Uyển Nhu, rốt cuộc phu nhân là người như thế nào? Nói thật, ở thời đại loạn lạc này, bình yên là một chàng rể ở rể cũng khá tốt. Vẫn là ngươi cao tay thật đấy. Cô ta cũng là sát thủ trốn bên cạnh ngươi mà ra. Thế nào?
Có muốn giết cô ta không? Không cần đâu. Thả cô ấy đi. Đại Càn rất loạn, mạng người vô cùng rẻ mạt. Nếu như ngươi ngay cả giết một người mà cũng thấy tội lỗi, vậy thì ngươi đi không được xa đâu. Cũng càng không có cách nào gánh vác được áp lực làm bia đỡ đạn. Mỗi sinh mệnh đều đáng được tôn trọng. Ta nghĩ nếu cô ấy có quyền lựa chọn, chắc chắn sẽ không làm như vậy. Hãy trả tự do cho cô ấy đi. Dù sao cô ta cũng từng là nha hoàn của ta. Không ngờ ta lại rước một vị thánh sống về nhà. Ta nghĩ cuối cùng sẽ có một ngày, thời loạn thế này rồi sẽ kết thúc. Một thế giới nơi ai cũng bình đẳng chắc chắn sẽ tới. Không đói. Hết đói rồi. Vậy thì mau thu xếp chỉnh tề đi. Theo ta về bái kiến nhạc phụ nhạc mẫu. Đặc biệt là nhạc mẫu. Bà ấy năm nay tứ tuần. Mục đích của ngươi là khiến bà ấy coi trọng ngươi, ưng ý ngươi. Hả? Bảo mẹ cô ưng ý ta. Bà ta không phải mẹ ruột ta. Bà ta là chính thất của cha ta, là người trong ngũ tính thất vọng, đích nữ dương gia. Địa vị không thua kém gì cha ta đâu. Nếu ngươi giành được sự ưu ái của bà ấy, thì ngươi ở cái nhà họ Tạ này sẽ an toàn hơn nhiều. Thậm chí còn có thể giúp được ta. Cô không đùa đấy chứ? Nếu tai ngươi không điếc thì ta không hề đùa. Nếu ngươi làm không được, chẳng phải chỉ là một người phụ nữ thôi sao? Đến cô mà ta còn chinh phục được, thì một oán phụ trốn thăm khuê sao làm khó được ta? Đi, theo ta đi gặp bà ấy. Mong là được như vậy. Hôm nay là tiệc gia đình, không có người ngoài. Việc này đối với ngươi mà nói là chuyện tốt. Gia quy nghiêm ngặt, lễ nghi rườm rà. Ngươi phải học cách thích nghi. Nếu như có kẻ cố tình gài bẫy hãm hại ngươi, khiến ngươi bẽ mặt, thì ngươi phải tự biết bảo vệ mình. Hiểu rồi. Hy vọng là ngươi hiểu thật. Hài Nhi cùng phu quân bái kiến cha, bái kiến mẫu thân. Cha, mẹ, là Diệp Phàm đến đấy à? Đã đến rồi thì tìm chỗ ngồi đi. Không cần đa lễ, sau này đều là người một nhà cả. Cảm ơn cha. Chỗ này không phải chỗ ngồi ăn của ngươi. Vậy ta nên ngồi đâu dùng bữa? Đây là gia yến của Tạ gia ta. Một tên ở rể như ngươi không có tư cách ngồi ăn ở đây. Nếu muốn ăn ấy hả, thì ra đằng kia. Muội, chắc muội không để bụng chứ? Tạ Minh là người của thái tử, không đắc tội nổi đâu. Đây cũng là thử thách đầu tiên ta dành cho ngươi. Khi đối mặt với sự sỉ nhục, phải học cách nhẫn nhịn. Không khéo rồi, con người ta ấy à, lại không thích nhẫn nhịn. Diệp Phàm, ngươi chán sống rồi. Ta thấy kẻ chán sống là ngươi mới đúng. Ngươi dám đánh ta? Đánh ngươi? Tại sao ta đây lại không dám đánh ngươi? Cha mẹ cho ta ngồi ở đây, ngươi còn không dự ý sao? Đại Càn ta xưa nay lấy chữ hiếu trị quốc. Ngươi không nghe lời cha mẹ, chẳng lẽ là muốn làm nghịch tử sao? Ta không có. Ngươi có. Ta là phu quân của Tạ Uyển Nhu. Ngươi không tôn trọng ta, chính là không tôn trọng Uyển Nhu. Uyển Nhu là muội muội của ngươi đấy. Ngươi đến cô ấy cũng không tôn trọng. Vậy đợi sau này ngươi phát đạt rồi, có phải cũng sẽ không coi nhạc phụ nhạc mẫu ra gì không? Ta không có. Đủ rồi. Chưa đủ. Nhạc phụ, nhạc mẫu, chuyện ngày hôm nay là Diệp Phàm con làm sai, là con đường đột. Nhưng con làm vậy cũng là để bảo vệ tôn nghiêm của Uyển Nhu. Nhạc phụ đại nhân, chuyện này nếu xảy ra trên người ngài, con tin rằng ngài cũng sẽ bất chấp an nguy bản thân để bảo vệ nhạc mẫu đại nhân thôi. Nhưng nếu ngài cảm thấy con vẫn làm sai, thì ngài cứ trừng phạt con đi. Diệp Phàm con dám làm dám chịu. Chỉ xin đừng làm liên lụy đến phu nhân của con. Thằng nhãi này không phải đang đá xéo ta đấy chứ. Đúng là một đứa trẻ ngoan, biết bảo vệ phu nhân của mình, không như ai kia. Diệp Phàm tuy có thô lỗ một chút, manh động một chút, nhưng vì người phụ nữ của mình cam tâm tình nguyện hy sinh bản thân, thật khiến người ta ưng cái bụng. Quan trọng hơn là thân thể cao lớn cường tráng. Chàng rể tốt này thật là thông minh dũng cảm, lại còn có sức lực nữa. Cha phải nghiêm trị nó à. Nghiêm trị à? Hắn chỉ là một tên ở rể, còn dám vừa ăn cướp vừa la làng. Cha phải làm chủ cho hài nhi à. Câm miệng.
Ở rể thì sao chứ? Ở rể chẳng lẽ không được đối tốt với phu nhân sao? Ngươi, đủ rồi. Cái thằng ranh con này không thấy lời của Diệp Phàm, nói trúng tim đen mẹ con rồi sao? Ta đã 7-8 năm nay không có bồi tiếp mẫu thân con rồi, cái này mà làm ầm ĩ lên, di phụ ta đỡ không nổi đâu. Cái đó, Diệp Phàm dù sao cũng không phải xuất thân thế gia, trên người có chút hơi hám con buôn chợ búa, cũng là bình thường. Việc này phạt nhẹ thôi. Việc này cứ thế cho qua đi. Hiểu chưa? Cái này gọi là nắm bắt chính xác nhu cầu nhạc mẫu, đánh trúng nỗi đau của nhạc mẫu, tạo điểm ngứa, thiết lập điểm sướng cực đại. Tuổi Tôm cũng đòi đấu với ông đây sao? Đa tạ nhạc phụ khoan dung độ lượng. Chỉ là những lời tiểu tế nói đều là lời tận đáy lòng. Con người của tiểu tế xưa nay không thích nói dối, đặc biệt là với bậc trưởng bối. Tốt, con rể tốt. Vậy con mau nói xem, con thích Uyển Nhu ở điểm nào? Đương nhiên là thích dung mạo xinh đẹp của nàng ấy, sự thông tuệ của nàng ấy, và cả trái tim lương thiện của nàng ấy nữa. Thằng nhãi này không phải là đầu óc có vấn đề rồi chứ? Ai mà không biết Tạ Uyển Nhu giết người không ghê tay. Nó bảo nàng ta lương thiện á, con chắc chắn người con đang nói là Uyển Nhu chứ. Đương nhiên rồi ạ. Con là chồng của nàng ấy, là phu quân của nàng ấy. Con không quan tâm quá khứ của nàng ấy. Đã là đàn ông thì nên bao dung tất cả mọi thứ thuộc về nàng ấy. Trong lòng con, nàng ấy chính là người lương thiện nhất. Con nói thật lòng chứ? Đương nhiên ạ. Cũng giống như nhạc phụ ngài vậy, lăn lộn trốn quan trường phức tạp, giữa những lọc lừa dối trá, cẩn trọng như đi trên băng mỏng. Tất cả là vì cái gì? Chẳng phải là để Tạ gia có thể ngày một tốt hơn sao? Khổ một mình ngài nuốt, phúc cả gia tộc hưởng. Đây chẳng lẽ không phải là sự bao dung vĩ đại của nhạc phụ đại nhân sao? Lời này của hiền tế đáng để uống cạn một chén lớn. Mau ngồi đi. Đa tạ nhạc phụ đại nhân. Hay cho hai chữ bao dung. Vậy ngươi nói tiếp xem, Uyển Nhu nó thích ngươi ở điểm gì? Bẩm nhạc mẫu, con cho rằng Uyển Nhu là tán thưởng nhân phẩm của con. Về nhân phẩm ấy mà, tin rằng mọi người đều đã mắt thấy tai nghe rồi. Nhưng còn tài hoa, bất tài, chỉ đứng thứ hai thiên hạ thôi. Thôi xong, trúng kế rồi. Hắn thì làm gì có tài cán gì. Vừa rồi thể hiện không tồi. Ngươi đã dùng cách thức rất độc đáo để thu hút sự chú ý. Phụ thân có lẽ rất hài lòng về ngươi. Nhưng câu cuối cùng của ngươi nói hơi quá đà rồi đấy. Phải biết khiêm tốn. Được, nghe theo phu nhân tất. Ngươi đừng có vội mừng sớm. Cái kiểu này của ngươi tuy thấy hiệu quả nhanh, nhưng hậu quả phải đối mặt sau đó, ngược lại sẽ càng thê thảm hơn. Ta hy vọng ngươi tự biết rõ bản thân mình nặng nhẹ thế nào. Thưa phụ thân, mẫu thân, vừa rồi là Di Phàm ăn nói hàm hồ, xin phụ thân thứ tội. Không sao, người trẻ tuổi ăn nói ngông cuồng cũng là chuyện thường tình. Tuổi trẻ thì nên có chút nhuệ khí của tuổi trẻ. Ngồi đi. Chà, con có điều muốn nói. Con nói đi. Tạ gia chúng ta vốn là danh gia vọng tộc. Nếu để người ngoài biết tên ở rể của Tạ gia chúng ta lại là con trai của một thương nhân, còn dám mạnh miệng xưng tài học đứng thứ hai, chẳng phải sẽ khiến thiên hạ chê cười, bảo Tạ gia chúng ta là ếch ngồi đáy giếng sao? Chuyện này, Tạ đại nhân, lão phu dùi mài kinh sử suốt mấy chục năm trời, tuy không dám nhận là tài học bắt cổ thông kim, nhưng cũng có chút thành tựu. Nay nghe đồn chàng rể Tạ gia vốn bất học vô thuật, lại dám ngông cuồng tự nhận tài học là thiên hạ đệ nhị. Vậy sách vở cả đời này của lão phu chẳng phải đổ sông đổ bể hết sao? Xem ra lão phu không thích hợp để nán lại Tạ gia nữa rồi. Liễu sư, xin đừng đi. Tên ở rể phế vật kia ăn nói hàm hồ bậy bạ, chọc giận Liễu sư rồi. Liễu sư là Thái Sơn bắt đẩu trong làng văn chương đấy. Tạ gia chúng ta nếu để mất đi Liễu sư thì chẳng khác nào tự chặt một cánh tay. Sau này sao có thể vào triều làm quan, cống hiến cho đất nước đây? Ngươi xem, rắc rối tìm đến cửa rồi kìa. Nàng có dám cá với ta một ván không? Cá gì? Nếu lát nữa ta có thể khiến mọi người trầm trồ, thể hiện tài năng xuất chúng, thì nàng cho ta hôn một cái. Gan ngươi cũng lớn đấy. Thế có cá không nào? Được, ta cá với ngươi. Nhưng nếu ngươi thua, ta cũng sẽ cho ngươi hôn. Có điều, người hôn ngươi sẽ là hàng trăm võ phu dưới trướng ta. Chắc chắn sẽ để lại cho ngươi một kỷ niệm nhớ đời, cho ngươi sáng mắt ra. Quân tử nhất ngôn. Chà, xem kìa, danh dự của Tạ gia chúng ta đều bị hủy hoại trong tay tên ở rể này rồi. Chuyện này, chà,
nhất định phải nghiêm trị không tha. Liễu Sơn, ta đây đang quạo gì phải dậy sớm đây? Cái loại như ông thì mãi không đổ, hạng người bất tài thì có tư cách gì mà nghi ngờ tài học của ta? Đọc sách nhiều thì tính là có tài sao? Ta vốn tưởng ông đường đường là đại nho đại càn, xuất hiện trong buổi gia yến này chắc chắn là có cao kiến gì đây. Không ngờ ông lại hẹp hòi, cũng giả tiểu nhân như vậy, ganh ghét với tài năng của ta. Xin mọi người hãy im lặng lắng nghe lời này của ta. Vậy thì lão phu muốn xem thử ngươi có cao kiến gì. Loạn bát dương ở đại càn, cửu hồ loạn hoa, quốc lực suy yếu, thiên hạ chúng sinh phải chịu cảnh lầm than thống khổ trong lúc quốc nạn thế này. Liễu sư, ông đã làm được cái trò trống gì? Ông nhận bổng lộc hậu hĩnh của Tạ gia chỉ vì một câu nói trái ý của vãn bối mà đòi rời khỏi Tạ gia. Ông còn hiểu thế nào là ơn tri ngộ không hả? Một kẻ thương nhân thấp hèn như ngươi dám câm miệng. Lão già vô liêm sĩ này, bạc đầu thất phu, râu bạc lão tặc, ông sắp xuống suối vàng rồi. Đến lúc đó ông còn mặt mũi nào mà gặp liệt tổ liệt tông nhà họ Tạ? Liễu Sơn, ông sống uổng phí 76 năm trời, cả đời chẳng lập được chút công trạng nào, chỉ biết khua môi múa mép, chèn ép vãn bối. Ngươi chẳng khác gì con chó gãy sống lưng, còn dám ở trước mặt ta sủa nhặng lên. Ta chưa bao giờ thấy kẻ nào mặt dày vô sĩ như thế. Câm mồm, nghịch tử, dám nhục mạ trưởng bối. Người đâu? Trói Diệp Phàm lại lôi xuống cho ta, dùng gia pháp hầu hạ. Diệp Phàm, gan ngươi to lắm, giam nó vào tàng thư cát, để nó đọc kỹ sách thánh hiền đi. Nhốt vào tàng thư cát, thế này chẳng phải là dơ cao, đánh khẽ sao? Mẹ, con cũng dám chống đối ta sao? Nhạc phụ, nhạc mẫu, tuy lời lẽ của tiểu tế có phần không phải, nhưng tài học của con là hàng thật giá thật mà. Cha, xem tên cuồng đồ này đi, rõ ràng là không biết hối cải. Hắn thì có cái tài cán quái gì chứ? Cha, phải nghiêm trị hắn. Ngươi có dám để ta trổ tài không? Diệp Phàm, ngươi thực sự muốn thể hiện sao? Không sai, con sẽ làm một bài thơ. Đến lúc đó mọi người nhìn con sẽ giống như ích ngồi đáy giếng ngắm trăng. Nhưng nếu mọi người nghe hiểu được thì sẽ thấy con giống như phù du lây chuyển trời xanh. Nghe cho kỹ đây. Diệp Phàm, ngươi ngẩn người ra đó làm gì? Mau làm thơ đi chứ. Không phải là ngươi không làm được đấy chứ. Diệp Phàm, sự kiên nhẫn của ta có giới hạn thôi đấy. Không sao đâu con rể, con cứ từ từ mà nghĩ. Nhạc mẫu, vừa rồi con vẫn chưa nghĩ ra, nhưng nghe những lời người nói, con liền có cảm hứng. Dân tưởng y thường hoa tưởng dung, xuân phong Phật hạm lộ hoa nùng, nhật phi quần ngọc sơn đầu kiến, hội hướng giao đài, nguyệt hạ phùng. Dân tưởng y thường hoa tưởng dung. Hắn đang nói mình sao? Làm người ta hiểu lầm thì biết làm sao? Dân tưởng y thường hoa tưởng dung. Tuyệt diệu. Lão phu cho dù có đọc sách thêm 10 năm nữa cũng không làm ra được câu thơ tuyệt diệu đến thế này. Thơ hay, thơ hay. Cha, thơ có hay đến mấy thì cũng là ngỗ nghịch, cũng là bất hiếu thôi. Nhạc phụ đại nhân, thơ con làm xong rồi, xin được tạ tội. Thơ hay, tài học giỏi. Diệp Phàm này có tài hoa như vậy, chắc chắn có thể thay Tạ gia ta, làm rạng danh gia tộc. Đến lúc đó, ta xem ai dám bảo Tạ gia ta là lũ võ biền thô kịch xuất thân quân ngũ. Vừa rồi, phu nhân chẳng phải đã nói rồi sao? Các ngươi lẽ nào không nghe thấy? Mau đưa Diệp Phàm nhốt vào tàng thư cát, để nó chuyên tâm đọc sách thánh hiền. Phu nhân, đừng quên vụ cá cược nhé. Hôn một cái. Phu nhân, hôn một cái đi mà. Phu nhân ơi là phu nhân, rốt cuộc bao giờ nàng mới tới đây hả? Có điều trước mắt, cái mạng nhỏ này coi như an toàn rồi. Đợi ta tìm cơ hội chiêu binh mãi mã, làm một vố lớn. Ta xem đến lúc đó kẻ nào còn dám bắt nạt ta. Nhạc mẫu đại nhân, Tiểu Phàm, đừng sợ, có ta ở đây. Chính vì có người ở đây, con mới thấy sợ. Có phải hôm nay bị dọa sợ rồi không? Con ngoan,
Chuyện này nói lớn không lớn, nói nhỏ không nhỏ, chẳng qua chỉ là lỡ lời, xúc phạm bề trên thôi mà. Nhạc phụ con đang xử lý rồi, chuyện này sẽ không đồn ra ngoài đâu. Yên tâm đi. Với tài học của con, cho dù tại gia không ai bảo vệ con, nhạc mẫu sẽ bảo vệ con. Có bài rồi. Xin lỗi nhạc mẫu. Đều là lỗi của con. Nhưng tiểu tế con không thẹn với lòng. Người đời đều coi thường con, những thứ đó đều không quan trọng. Nhưng bản thân con cũng muốn nở mày nở mặt. Bọn họ sỉ nhục con, chính là sỉ nhục nhạc mẫu người đấy à. Là một đấng nam nhi, con tuyệt đối không cho phép chuyện này xảy ra. Tốt. Đúng là nam tử hán đầu đội trời chân đạp đất. Nó tuổi còn trẻ mà đã biết cách thương người rồi. Tạ Quảng, lão thất phu nhà ngươi, cỡ sao ngươi không hiểu. Bao năm qua, gì, lôi kéo các gia tộc, ngươi đã cưới bao nhiêu nữ nhân. Ngươi có từng nghĩ tới ta đã phải sống những ngày tháng thế nào không? Tiểu Phàm, con đã phải chịu tủi thân rồi. Nhạc mẫu đại nhân thật tốt với con. Người thật biết quan tâm kẻ khác. Người xem, dung mạo người lại diễm lệ nhường này, thảo nào trên dưới Tây Tạ Phủ, ai ai cũng kính trọng người. Con nói năng hồ đồ gì vậy? Ta đã gần tứ tuần rồi, còn gì là diễm lệ nữa? Tứ tuần, không thể nào. Trong người rõ ràng chỉ độ tuổi song thập mà thôi. Nói càng, ta sắp đến lúc nhan sắc tàn phai rồi. Cổ nhân có câu nói rất hay: nữ nhân tựa như mỹ tửu, càng ủ lâu càng nồng đượm. Người xem, nụ cười này của người ắt hẳn làm say đắm bao người. Có điều, thưa nhạc mẫu đại nhân, người cũng phải biết chăm chút cho dung nhan. Người xem, nơi đây đã sắp có nếp nhăn rồi. Thật sao? Ta đã có nếp nhăn rồi sao? Đừng lo, ta đây đã lĩnh hội được một môn dưỡng nhan bí thuật, có thể giúp người tìm lại tuổi xuân. Người có muốn thử một phen chăng? Tìm lại tuổi xuân, việc này là không ổn. Xin thứ lỗi, nhạc mẫu, tiểu tế thực lòng không nỡ. Nhìn người chịu nỗi thống khổ này, xin người an tâm. Việc tiếp theo cứ giao cho con. Tiểu Phàm à, vật này thực sự có thể thoa lên mặt sao? Nhạc mẫu đại nhân, người cứ an tâm, đây đều là tinh hoa cả đấy à. Thế nhưng, nhạc mẫu đại nhân, trong cả Tạ Phủ này, chỉ có người đối với ta tốt nhất. Lẽ nào ta lại hại người hay sao? Những tinh chất này là ta đã phải bỏ ra rất nhiều tiền của mới có được đó. Ngay cả các phi tần trong cung cũng không có đâu. Thật vậy sao? Lẽ dĩ nhiên là thật rồi. Nhạc mẫu đại nhân, nhạc phụ đại nhân, có phải ngày thường đều không có thời gian rảnh rỗi không? Vậy thì đã như thế, nếu ngày ấy không có thời gian để tâm, tiểu tế thay ngài bảo quản giúp, cũng là lẽ thường tình. Thật không thể tưởng tượng nổi, báu vật đáng giá liên thành lại có thể tùy ý lấy ra. Trong tấm tàn bảo đồ đó, rốt cuộc còn ẩn giấu bao nhiêu bí mật. Tiếc thay, nay người đang ở Tạ Phủ, thực sự không tiện ra tay. Ta cho ngươi một lời hứa, chỉ cần ngươi lấy được tàn bảo đồ, ta sẽ cho ngươi 300 sát thủ La Võng. Ngươi hãy đi ám sát đương kim thánh thượng, báo thù cho cả gia tộc đi. Tuân lệnh. Còn chắc chắn thứ này thực sự hiệu nghiệm chứ? Đương nhiên rồi, đây toàn là tinh chất cô đặc đấy ạ. Nó sẽ giúp làn da của nhạc mẫu được tái tạo từ trong ra ngoài, tràn đầy sức sống. Nhạc mẫu phu nhân, ngươi cảm nhận thử xem, làn da của người bây giờ có phải là mọng nước, láng mịn không? Để ta xem nào. Người nhìn đi. Thật này, mịn màng, tươi trẻ quá đi mất. Con rể ngoan, con đúng là phúc tinh của ta mà. Nhạc mẫu đại nhân, ngươi thích là được rồi. Sau này ở Tạ gia, ta sẽ chống lưng cho con. Diệp Phàm, ngủ chưa đấy? Ta tới đây lâu lắm rồi sao? Sao con bé Uyển Nhu đã xong việc rồi?
Nhạc mẫu đại nhân sao lại hoảng hốt thế? Uyển Nhu đến tìm con là chuyện bình thường mà. Không, nó là một đứa điên đấy. Mẫu thân, đồ đạc đã chuẩn bị xong chưa? Xong cả rồi. Lát nữa con sẽ cho hộ vệ mang qua cho người. Mẫu thân, xem ra người rất hài lòng về chàng rể này nhỉ? Ta hài lòng cái nỗi gì chứ? Mẫu thân, nhìn cái vẻ mặt tươi hân hớn của người là nhìn ra ngay người ưng hắn lắm rồi. Hồ đồ. Tạ Uyển Nhu, tính nết của con phải sửa đổi đi. Bình thường con điên khùng thế nào ta mặc kệ, nhưng nếu còn dám ăn nói lung tung, coi chừng ta không tha cho đâu. Thấy chưa? Kẻ điên cũng có cái lợi của kẻ điên. Ta nói thế, bà ta chỉ nghĩ là ta đang phát bệnh thôi. Nếu là người khác nói, chắc chắn bà ta đã thẹn quá hóa giận rồi. Nhưng dù sao bà ấy cũng là mẹ nàng mà. Mẹ ruột ta chết từ lâu rồi. Nếu không phải ta còn chút giá trị, thì bà ta thèm quan tâm đến đứa con dòng thứ này chắc. Nhưng mà hôm nay ngươi thể hiện tốt đấy. Bà ta rất ưng ngươi. Không phải chứ, nàng coi ta là công cụ đấy à? Nàng trả lại sự trong sạch cho ta đi. Sự trong sạch của đàn ông còn rẻ mạt hơn bùn đất ven đường. Đặc biệt là ngươi. Người như ta thì làm sao chứ? Được rồi, có chơi có chịu. Thứ ngươi muốn ta đã cho rồi. Nhưng mà ngươi còn chưa kịp cảm nhận mùi vị gì cả. Xem ra ta cũng có chút mị lực đấy chứ, mới khiến ngươi tham lam vô độ như vậy. Thế này đi, ta cho ngươi thêm một cơ hội. Nếu ngươi có thể khiến Liễu Sơn bái phục tài năng của ngươi, ta sẽ cho ngươi hôn thêm lần nữa. Hơn nữa, còn cho phép ngươi chủ động. Đùa gì vậy trời? Hôm nay ta đã khiến ông ta tức đến học máu rồi đấy. Ta đã cho ngươi cơ hội rồi, là do bản thân ngươi không làm được. Đàn ông không bao giờ được nói mình không được. Được thôi, nhưng phải tăng giá. Ít nhất phải để ta hôn 1 canh giờ. Đừng hòng. Nửa canh giờ? Không thể nào. Nửa khắc, không thể ít hơn được nữa. Dù sao thì bây giờ ta cũng chẳng có nguy hiểm gì đến tính mạng. Ngược lại là cô đấy. Liễu Sơn là một đại nho sĩ. Đối với cô và nhà họ Tạ chắc hẳn là rất quan trọng nhỉ. Ngươi cũng trở nên thông minh rồi đấy. Ta rất an ủi. Được. Vậy thì nửa khắc. Thành giao. Nhưng ta nhắc nhở ngươi, Thanh Điểu từ nhỏ đã là trẻ mồ côi, hơn nữa cực kỳ khát máu, tâm cơ giấu rất sâu. Ngươi không khống chế nổi đâu. Hai người phụ nữ này đều bảo đối phương là kẻ điên. Rốt cuộc ai mới là kẻ điên thật đây? Hay là nói chủ nhân? Chủ nhân ơi, có phải ngài vẫn đang dư vị lại? Chủ nhân quả thật cũng là một kẻ biến thái, lại đi lưu luyến hương vị của một nữ ma đầu. Có phải là đầy mùi máu tanh không? Cũng có chút. Nhắc mới nhớ, môi của cô ấy rất mềm. Ngươi, chủ nhân, chẳng phải ngài chỉ muốn được hôn sao? Nô tỳ thỏa mãn ngài được không? Chỉ cần giao bản đồ kho báu cho nô tỳ, nô tỳ sẽ để ngài hôn nhé. Đưa bản đồ kho báu cho cô, ta còn giữ được mạng chắc. Cô nghĩ có thể tin được lời hứa của một nữ ma đầu sao? Vậy mà ngài lại cứ nghe theo lời cô ta. Cô ta chẳng qua chỉ muốn lợi dụng ngài thôi. Cô ta là người phụ nữ mà thái tử đã nhắm trúng, cũng là người mà vị hoàng đế tương lai muốn có được. Ngài nghĩ ở bên cạnh cô ta thì sẽ có kết cục gì? Chết. Nhưng nếu ta không nhúng tay vào thì có thể sống sao? Ngài có biết Liễu Sơn là ai không? Là đại học giả nổi tiếng của Đại Càn đấy. Cô ta muốn ngài dùng tài năng để thu phục ông ấy. Ngài nghĩ có khả năng đó sao? Theo nô tỳ thấy ấy à, cô ta chỉ đang lợi dụng ngài thôi, vẽ ra diễn cảnh hão huyền cho ngài, cốt để câu giờ cho cô ta mà thôi. Ta biết chứ, chẳng phải là tạo phản sao? Ngài, ta còn biết cô đang cố tình chia rẽ mối quan hệ giữa ta và cô ấy. Mục đích chính là nhắm vào tiền tài trong tay ta, để kéo dài mạng sống cho Bạch Liên Giáo. Nhưng cô trông không giống một kẻ sẽ tin vào Bạch Liên Giáo. Để ta đoán xem. Một là vì bản thân,
hai là vì gia quyến. Nhưng ngươi là cô nhi, vậy chỉ có thể là báo thù, phải không? Ngươi quả là kẻ vô vị. Ngươi quy thuận ta thì sao? Chuyện báo thù này, ta giúp ngươi, không cần ngươi phải trả bất cứ giá nào. Chỉ bằng ngươi sao? Ngươi là ai? Sát thủ thiên tự của Bạch Liên giáo, Truy Phong. Hôm nay đặc biệt đến lấy mạng của ngươi. Truy Phong, khoan đã. Diệp Phàm, ngươi nếu giao ra tàn bảo đồ, ta cam đoan sẽ không tổn hại đến tính mạng của ngươi. Thanh Điểu, cần gì phải nhiều lời với hắn như vậy? Cứ từng đao lóc thịt hắn ra. Ta muốn xem thử miệng của hắn có thể cứng đến mức nào. Ngươi cũng thật ngông cuồng. Nơi đây là Tạ phủ, nương tử của ta là Tạ Uyển Nhu. Ngươi nếu như giết ta, e rằng cũng khó lòng rời khỏi Tạ gia. Tiểu tử, tại hạ là thiên tự sát thủ, Lai Vô Ảnh, Khứ Vô Tung. Ta nếu muốn đi, dù cho là Tạ Uyển Nhu cũng không cản nổi ta. Ý của ngươi là chỉ có một mình ngươi đến, chỉ một mình ta. Nếu không phải ngươi mang trong mình tàn bảo đồ vô giá, cũng đáng để thiên tự sát thủ như ta ra tay. Ta giết ngươi như làm thịt một con gà. Vậy thì tốt. Vậy thì tốt. Tàn bảo đồ, tại hạ có thể dâng lên. Nhưng trước khi lâm tử, tại hạ chỉ có một tâm nguyện, chính là muốn được một lần chiêm ngưỡng, xem các vị cao thủ võ lâm có thật sự là đau thương bất nhập hay không. Tiểu tử, đây là thủ đoạn của ngươi sao? Nó có thể tổn hại đến ta dù chỉ một phân không? Đến cả hộ thể cương khí của ta còn. Ngươi không thấy đau sao? Đau sao? Ngươi, ám khí thật lợi hại. Đừng sợ, hắn chỉ trúng độc đồng mà thôi, không sống nổi đâu. Đề nghị lúc nãy của ta giúp ngươi báo thù. Ngươi quy thuận ta. Ngươi quy thuận ta giúp ngươi báo thù. Thế nào? Chưa đủ. Ám khí của ngươi tuy lợi hại, nhưng kẻ thù của ta lại ở trong hoàng cung, trong đại nội cao thủ như mây, căn bản không thể vào được. Vậy bay vào thì sao? Bay vào ư? Ra đây đi, Đại Cương. Ra đây. Đừng sợ. Kẻ này lại có thể lăng không ngự vật. Thủ đoạn không hề thua kém nữ ma đầu Tạ Uyển Nhu kia, thậm chí còn mạnh hơn. Ngươi có thể bảo vệ ta rất hài lòng. Nhưng mà đây là bảo bối của ta. Của ngươi, phải. Ngươi đã nghe danh Mặc Gia cự tử bao giờ chưa? Không sai, chính là ta. Đây chính là thần thác của Mặc Gia ta. Có thể bay ngàn dặm, lấy đầu người dễ như trở bàn tay. Cho dù là bay vào hoàng cung, ám sát hoàng đế cũng chẳng thành vấn đề. Ngươi muốn thế nào? Rất đơn giản, ta cho ngươi tiền, cho ngươi vũ khí. Ngươi giúp ta quản lý tốt Bạch Liên giáo, nhưng phải tuyệt đối trung thành với ta. Chuyện này ta làm sao tin được ngươi? Ngươi muốn ta làm gì? Nào, thay bộ đồ này đi. Đây là thành ý của ta. Chưa đủ đâu, cô đấm bóp cho ta đàng hoàng vào. Nếu mà phục vụ không tốt thì ta không đồng ý với cô đâu. Được. Thanh Điểu à, tay nghề của cô cần cải thiện đấy nhé. Nhẹ tay chút được không? Phải biết kính lão đắc thọ chứ. Ngươi đến từ bao giờ thế? Có rắm thì thả mau. Ta với trả ngươi cái gì? Nếu không phải Tạ Uyển Nhu nói với ta rằng ngươi sẽ quỳ xuống dập đầu tạ lỗi, thì lão phu đời nào mới đồng ý với nó, mà hạ mình đến đây gặp ngươi chứ. Ta quỳ xuống xin lỗi ông á. Không sai, mau dập đầu tạ lỗi đi. Nếu không ta sẽ thực sự rời khỏi Tạ gia đấy. Đến lúc đó Tạ gia bị các thế gia ở kinh thành xóa sổ thì cũng hết cách cứu chữa.
Ta cứ tưởng phu nhân nhà mình có diệu kế gì hay ho, hóa ra là đá quả bóng trách nhiệm sang cho ông đây. Có điều, chỉ là một lão mọt sách cổ hủ thôi mà, dễ ợt. Làm gì đấy? Muốn dâng trà cho ta hả? Định bái ta làm thầy chứ gì? Đừng hòng. Ta không uống. Ta bái ông làm thầy á? Lát nữa thôi, ông sẽ phải cầu xin để được bái ta làm thầy đấy. Ngươi dám ăn nói như thế à? Ngông cuồng, thô lỗ, thằng danh con. Quá quắc lắm rồi. Đã bắt trói ta đến đây, giờ lại bị ngươi sỉ nhục thế này. Hôm nay ta nhất định phải rời khỏi Tạ gia. Ta muốn cho cả cái kinh thành này biết, người nhà họ Tạ các ngươi chỉ là một lũ phàm phu tục tử không biết điều, là đám võ biền thất học. Liễu phu tử, ta hỏi ông này, ông thấy tài học của ta thế nào? Nói thật lòng đi, có tài đấy. Quả thực là có tài. Dân tưởng y thường hoa tưởng dung. Câu này lưu danh thiên cổ cũng không ngoa. Hừ, chỉ tiếc là lại thốt ra từ miệng kẻ phàm tục như ngươi. Quả thật là tổn thất của văn đàn. Cho nên ngươi có tài nhưng không có đức. Cảm ơn đã quá khen. Thực ra ấy, phu nhân nhà ta cũng bảo ta tạ lỗi với ông. Nhưng cái tính ta ấy mà, xưa nay hào phóng. Mấy chuyện dập đầu xin lỗi, ta không thèm làm. Ngươi hào phóng. Ăn mặc chi tiêu hiện tại của ngươi đều là của nhà họ Tạ cả. Ngươi hào phóng cái nỗi gì? Ông tưởng ta tay trắng à? Ngươi có cái gì? Ta có một thứ có thể giúp ông danh lưu thiên cổ, vạn đời ca tụng, giúp ông trở thành nho đạo thánh hiền. Một cơ duyên cực lớn. Nếu ông chịu bái ta làm thầy, ta có thể đem cái cơ duyên này tặng cho ông. Ta bái ngươi làm thầy á? Đúng là kẻ ngạo mạn cuồng vọng. Ta nói nhà họ Tạ các người đều mặt dày không biết xấu hổ thế sao? Cái gì mà danh lưu thiên cổ, cái gì mà nho đạo thánh hiền, loại như ngươi mà cũng xứng sao? Ông nhìn cái này xem. Nhìn kỹ cái này đi. Đây là... Ông xem cái đầu heo này, có giống ông không? Thằng nhãi ranh lại dám sỉ nhục ta. Sỉ nhục? Ta đâu có sỉ nhục ông. Tự nhìn xem, nhìn cho kỹ vào. Cái này là... Đây là đầu heo. Ý ta là cái thứ này cơ. Đây là... Giấy. Không sai, chính là giấy. Cực phẩm tuyên chỉ, mỏng như cánh ve, trắng trẻo sáng bóng, mịn màng như lụa, thấm mực mà không loang lỗ. Một tờ giấy có thể lưu truyền trăm năm. Giá cả thì sao? Chỉ bằng 1/1000 lụa là bằng 1% giấy thường. Sản lượng. Nguyên liệu tùy ý có thể thấy. Gỗ khô, cỏ dại, tre nứa đều có thể chế tác. Chỉ là chất lượng có chút khác biệt. Vậy chẳng phải là nếu thuật tạo giấy này được truyền ra ngoài, thì cuốn sách nhỏ này sẽ sánh ngang với kho tàng trăm năm của các thế gia. Công đức này đủ để thành thánh. Dư sức. Năm xưa Khổng Phu Tử dạy dỗ 3000 môn sinh đã được suy tôn là nho thánh. Liễu Phu Tử à, nếu ông có thể dựa vào kỹ thuật này dạy dỗ cho vạn người, à không, là ức vạn người mới đúng, công đức nhường này chẳng lẽ vẫn chưa đủ để đắc đạo thành thánh sao? Thánh nhân,
Thánh nhân, danh xưng thánh nhân e là cũng chẳng đủ để ngợi ca công đức to lớn này đâu. Thảo nào Tạ Uyển Nhu lại coi trọng cậu như vậy. Thì ra là thế. Thì ra nguyên cớ là thế. Thế gia đại tộc lũng đoạn sách vở, cắt đứt đường tiến thân của con em hàng môn. Ta thấy chướng tai gai mắt lắm. Ta muốn người trong thiên hạ này ai cũng được tiếp cận sách vở, nhà nhà đều có sách để đọc, ai cũng có thể mua nổi sách. Thậm chí để dân đen bách tính đều có cơ hội làm quan. Đều có cơ hội làm quan. Cậu nói mấy câu trước là được rồi. Về sau xin đừng nói ra nữa. Cậu có biết việc này hệ trọng đến mức nào không? Hơn nữa cậu có biết rằng cậu làm thế là đang đào tận gốc rễ của lũ thế gia đại tộc đấy. Ông, rén rồi à? Sợ chứ. Thế gia sở dĩ thâu tóm được quyền lực là nhờ chúng độc quyền nắm giữ cổ tịch kinh điển, giấu nhẹm đi quyết không truyền ra ngoài. Lúc này nếu lão phu tung bảo bối này ra, chẳng khác nào tự tay chặt đứt cội rễ của thế gia. Bọn thế gia đại tộc sẽ lột da róc xương lão phu mất. Lão phu sẽ mất mạng đó. Xem ra ta nhìn lầm người rồi. Chết thì có sao chứ? Chết vì nghĩa chẳng phải tốt hơn sao? Đúng thế, chết để được phong thánh, chết để được lưu danh sử sách muôn đời à. Lão phu muốn thành thánh. Lão phu nguyện lấy cái mạng già này ra cược. Lão phu phải cược. Lão phu muốn cược ra một thiên thu thịnh thế à. Ân sư tại thượng, xin nhận của đệ tử một lạy, xin người ban cho đại pháp. Thật ra ta chỉ đang lùa gà ông thôi. Khổng phu tử từng dạy, sáng nghe được đạo, tối chết cũng cam lòng. Đệ tử nguyện lấy cái chết để tuẫn đạo. Thế cũng được. Hôm nay nể tình thầy trò, thầy sẽ ban cho đệ tử kỹ thuật chế tạo giấy cùng bản chú giải tứ thư ngũ kinh chi tiết, tặng đệ tử món đại sắc khí để phá vỡ thế lũng đoạn của đám thế gia đại tộc. Tuyệt quá. Ân sư. Đệ tử tạ ơn ân sư. À quên mất. Sư mẫu sai đệ tử tới đây chính là để đưa thầy đến đại điển ở chùa Vạn Long 3 ngày nữa. Gần đây giang hồ đồn thổi chùa Vạn Long mới thỉnh được một viên chí bảo của thượng cổ Phật Đà A. Có phải là cẩm thạch lưu ly không? Ân sư, sao thầy lại biết hay vậy? Là ta tuồn hàng cho bọn họ đấy. Có phải giống hệt cục này không? Chuẩn luôn rồi. Ân sư, cũng chỉ có người mới lấy ra được bảo vật này thôi. Ân sư à, đại điển này không phải trọng điểm. Quan trọng là thái tử sẽ đến. Tạ Uyển Nhu cũng sẽ đi. Người nên hiểu rõ tính toán của sư mẫu. Cô ấy muốn công khai thân phận của người, để thái tử biết khó mà lui. Thái tử, lão phu nghĩ hắn sẽ không chịu để yên đâu. Thì cứ đi thôi. Đồ nhi là một trong những quân cờ thái tử cài vào Tạ phủ đúng không? Thế thì càng tốt. Còn nữa, nhắn với thái tử, cứ bảo là phu nhân nhà ta rất mượt. Hắn thực sự nói vậy sao? Lão phu không dám nói dối. Được lắm. Tạ Uyển Nhu là nàng ép ta. 3 ngày sau, cứ theo kế hoạch mà làm. Ta muốn khiến Tạ gia thân bại danh liệt. Ân sư, dã tâm của người dường như còn lớn hơn cả Đồ nhi đấy. Phu nhân à, nàng cứ im lặng thế này, ta thấy hơi rén đấy. Ngươi mà cũng biết rén cơ à? Bạch Liên giáo vừa đổi giáo chủ mới. Ngươi biết là ai không? Ta không biết. Thanh Điểu. Đêm qua cô ta vừa mới tới đây. Phu nhân, nghe ta giải thích đã. Ngươi không cần giải thích.
Ngươi dùng nam sắc dụ dỗ được cô ta thì cũng là bản lĩnh của ngươi, cũng có lợi cho ta. Ít nhất chứng minh được ngươi vẫn còn chút giá trị. Không phải đâu phu nhân, ta không có mà. Hừ, ngươi nghĩ ta sẽ tin ngươi chắc? Có điều nghe nói lúc Liễu Sơn rời đi đã tam quỳ cửu khấu với ngươi, cực kỳ thành kính. Ta tò mò đấy, ngươi đã nói gì với ông ta vậy? Cái này mà nàng cũng biết sao? Ngươi chỉ thi triển sương sương, một chút tài hoa thôi. Nhưng cái lão già bảo thủ Liễu Sơn đó tính tình ngang ngược lắm, cứ nằng nặc đòi bái ta làm thầy, cản cũng không được. Liễu Sơn tuy hủ lậu nhưng làm người rất cương trực. Ngươi nghĩ ta sẽ tin sao? Hơn nữa, ông ta là tai mắt của thái tử. Ngươi không bán đứng ta đấy chứ? Phu nhân à, sao cái miệng 37 độ của nàng lại có thể thốt ra những lời lạnh lùng băng giá đến thế chứ? Ta đau lòng lắm đấy. Thôi được rồi, anh chỉ tặng vài cuốn sách mà cha ta bỏ đống tiền ra mua thôi. Ông ta thích lắm nên tha thứ cho ta rồi. Ngươi có thể nhìn thấu điểm yếu của Liễu Sơn sao? Dùng sách để mua chuộc ông ta. Điều đó chứng tỏ ngươi vẫn có năng lực để hợp tác với ta. Được rồi, ngươi cứ yên tâm ở lại nhà họ Tạ đi. Phu nhân, phu nhân, nàng có phải quên rồi không? Một khắc đồng hồ. Có được không? Không hôn. Cô nói lời không giữ lời. Đừng tưởng ta không biết. Ngươi bảo Liễu Sơn nói với thái tử, bảo ta rất mượt. Nàng đều biết cả rồi à? Thật vô vị, chẳng vui gì cả. Vậy bây giờ thì sao? Ta vẫn chưa biết rốt cuộc ngươi có bị thái tử mua chuộc không? Giao ước đó, đợi 3 ngày sau, đại lễ chùa Vạn Long. Nếu cứ theo kế hoạch mà tiến hành, thì ta sẽ thực hiện viên phòng cùng ngươi. Kế hoạch? Kế hoạch gì cơ? Chẳng phải là cô mau nói ra sao? Kế hoạch gì chứ? Ngươi đến rồi. Sao ngươi biết? Thiên lý nhãn. Đưa ta đạn. Mọi việc giải quyết sao rồi? Đám kẻ thù phàm tục của chủ nhân đã bị ta giải quyết xong xuôi rồi. Có điều phải nói, uy lực khẩu ác này của chủ nhân quả thực không tầm thường. Trừ phi là cao thủ tuyệt đỉnh, còn võ giả bình thường một phát là toi mạng. Vậy thì tốt quá rồi. Mau đưa ta rời khỏi cái nơi quỷ quái này đi. Chủ nhân đi không lọt đâu. Tại sao? Bản thân chủ nhân làm chuyện tại đình gì chủ nhân không rõ sao? Thái tử đã ban lệnh truy sát giang hồ đối với chủ nhân. Thái tử? Hóa ra là hắn ta à? Từ từ đã. Lệnh gì cơ? Lệnh truy sát giang hồ. Tiền thưởng những 10 vạn lượng đấy. Không ngờ chủ nhân không chỉ bị phụ nữ săn lùng, mà đàn ông cũng rượt bắt luôn. Đừng treo nữa. Phu nhân, có người tới. Đi cả đi. Vâng, phu nhân. Nhạc mẫu đại nhân. Tiểu Phàm, con mau nhìn mặt ta đi. Con sờ thử xem. Chuyện này như vậy là không ổn đâu. Có gì mà không ổn chứ? Con mau giúp ta sờ thử xem. Làn da của ta có phải là mịn màng hơn chút nhiều rồi không? Có phải nếp nhăn cũng ít đi rồi không? Nhạc mẫu đại nhân đừng đùa nữa. Làm gì có nếp nhăn nào chứ? Hơn nữa, đây vốn là do căn cơ của người tốt, chứ đổi lại là người khác dùng loại mặt nạ này rồi, chưa chắc đã có được hiệu quả như của người đâu. Cái thằng nhóc này chỉ được cái dẻo miệng. Mấy ngày nay á, đám bạn khuê mật của ta đều ghen tị chết đi được. Bọn họ đều hỏi ta rốt cuộc là đã dùng bí phương gì. Ra là vậy sao? Còn đối với Tạ Uyển Nhu móc tim móc phổi, cô ấy còn tính kế con. Nếu như con có thể dựa vào nhạc mẫu, đánh vào hội thiếu phụ của các gia tộc hào môn, thậm chí là tiến vào hậu cung, đến lúc đó cho dù là thái tử muốn động đến ta cũng phải cân nhắc cho kỹ. Tiểu Phàm cậu ấy chắc là sẽ không.
Sẽ không đâu, sẽ không đâu. Mấy lời điên rồ của con nhóc điên Tạ Uyển Nhu đó, Tiểu Phàm sẽ không coi là thật đâu. Tiểu Phàm, mẹ phải nói với con. Nhạc mẫu, con cũng có một chuyện muốn nhờ người giúp đỡ. Làm sao đây? Ta phải làm sao đây? Lẽ nào? Cái này không hay lắm đâu. Tiểu Phàm, con không thể làm như vậy. Như vậy không hay đâu. Có gì mà không hay chứ. Con, cái này cũng là do bị ép đến đường cùng thôi. Nhạc mẫu đại nhân, con biết người là tốt nhất, tâm địa lương thiện nhất mà. Người cũng biết phu nhân của con cô ấy. Uyển Nhu nó quả thực là... Nhưng mà chúng ta cũng không thể như vậy được. Sao lại không được? Nhạc mẫu đại nhân, người nghĩ thử xem. Vò võ một mình khó tránh khỏi cô đơn. Đợi đến khi tuổi già nhan sắc tàn phai, người khác tranh sủng mà tiến lên, đến lúc đó người có hối hận thì cũng đã muộn rồi. Chi bằng nhân cơ hội này liều một phen. Liều một phen sao? Nói thì nói như vậy, nhưng mà chắc chắn là phải che giấu, nhưng lại không thể kín như bưng. Chuyện này chắc chắn là phải để cho người trong kinh thành biết chuyện giữa hai người chúng ta, nhưng lại không thể để cho đám nam nhân biết. Như vậy không được đâu. Không thể làm như vậy được. Nhạc mẫu đại nhân, đến lúc đó toàn bộ nữ nhân trong kinh thành, bọn họ đều sẽ ghen tị với người. Không được. Sao lại không được chứ? Nhạc mẫu đại nhân, con biết người nhất định sẽ giúp con mà. Chuyện của thái tử, người cũng biết có đúng không? Bây giờ con chỉ có thể dựa vào người thôi. Được rồi. Thật sao ạ? Cảm ơn nhạc mẫu đại nhân. Vậy chúng ta ngay bây giờ đi. Nhưng mà nhạc mẫu đại nhân, con cho người xem một món bảo bối lớn trước nhé. Đảm bảo người xem xong chắc chắn sẽ giúp nhạc mẫu lột xác hoàn toàn. Đến lúc đó toàn bộ phụ nữ ở kinh thành này đều sẽ ghen tị với người, thậm chí là sùng bái người. Vượt qua mấy ngàn năm lịch sử, sức cám dỗ của mỹ phẩm, ta không tin ở thời đại này lại có người phụ nữ nào chống đỡ nổi. Chốt đơn, bỏ túi toàn bộ, mặc thử lên xem. Ý của con là bảo ta đem những món đồ này tặng không cho đám quý phu nhân ở kinh thành sao? Chứ sao nữa? Không có gì đâu. Đúng rồi, những món này đáng giá liên thành. Đám quý phu nhân đó chắc chắn sẽ nể mặt những món đồ xa xỉ này mà ra tay giúp đỡ con. Cớ sao phải đi tặng không cho bọn họ? Đồ được tặng miễn phí thường mới là thứ đắt đỏ nhất. Nhạc mẫu xem những món đồ này, đợi đến khi bọn họ mê mẩn rồi, quen với việc tận hưởng sự sùng bái của người khác, thì bọn họ mới toàn tâm toàn ý giúp đỡ con chứ. Nếu không tặng miễn phí cho họ, bọn họ còn mong đòi hỏi thêm được lợi lộc gì sao? Huống hồ, bọn họ cũng đâu có thiếu châu báu. Thì ra là vậy. Tên nhóc nhà ngươi đúng là một thiên tài mà. Có được những thứ này, ta nhất định sẽ trở thành tỷ tỷ đại của giới quý phu nhân khắp kinh thành. Vậy thì con xin đa tạ nhạc mẫu đại nhân trước. Đợi tin tốt của ta đi. Cái gì cơ? Mấy mụ kia có gì thì ta cũng phải có. Hôm nay phải thắp nhang bái Phật đàng hoàng mới được. Ta nghe đại sư nói rồi. Đại sư nói chí lý lắm. Đây chính là Tạ Uyển Nhu sao? Quả nhiên là quốc sắc thiên hương. Đệ nhất mỹ nữ Đại Càn. Quả là danh bất hư truyền. Mặc dù cô ta rất đẹp, nhưng nghe đồn tâm địa như rắn rết. Kẻ đi bên cạnh cô ta có phải là cái gã Diệp Phàm mới được cưới về dạo gần đây không? Tên nhóc này đúng là có diễm phúc mà. Diễm phúc cái rắm. Ngươi đừng thấy hắn áo quần bảnh bao, chắc 8 phần 10 là đã bị cái đó rồi. Chuyện ngày hôm nay rất quan trọng đối với ta và cả nhà họ Tạ. Theo sát ta. Rõ thưa phu nhân. Cô gái kia chính là hòn ngọc quý của nhà họ Dương, Vương Huy Âm. Cha của cô ta là tư đồ của Đại Càn, chức vị ngang hàng tam công. Trong nội bộ nhà họ Dương cũng vậy, đều đầy rẫy đấu đá mưu mô. Nhưng cô ta luôn là người được sủng ái nhất. Việc này thì có liên quan gì đến ta chứ? Đương nhiên là có liên quan rồi. Cô ta ấy à, rất đam mê thi từ ca phú. Mục tiêu của ngươi chính là làm cho cô ta phải tán thưởng ngươi. Xem như là phần thưởng đi. Ta có thể trở thành phu nhân danh chính ngôn thuận của ngươi. Nhưng với xuất thân thương nhân, dựa vào chính bản thân ngươi thì căn bản mãi mãi không thể chạm tới giới thượng lưu. Còn cô ấy thì có thể giúp ngươi.
Cô coi ta là cái gì vậy? Công cụ để lấy lòng phụ nữ sao? Ngươi đang lo lắng cho ta đấy à? Ngươi đừng có hiểu lầm, chúng ta vốn dĩ chỉ là diễn kịch thôi. Hơn nữa, trong lòng ngươi cũng đâu có muốn ở lại nhà họ Tạ. Chẳng qua là không còn lựa chọn nào khác. Nếu bên ngoài không có kẻ thù truy sát, chắc ngươi đã chuồn từ lâu rồi nhỉ? Diệp Phàm, ta là một người rất thẳng thắn. Một vài suy nghĩ của ngươi quả thực không tồi. Đáng tiếc ngươi còn quá yếu. Ta có thể giúp ngươi có được cô ấy. Ta sẽ để ngươi ở cái chiến trường quyền lực này sống sót. Lời đã nói hết tại đây. Cô không sợ ta leo lên được Dương gia rồi phản bội cô sao? Lúc đó cô sẽ mất đi một tấm bia đỡ đạn đáng tin cậy đấy. Điều đó lại càng chứng minh giá trị của ngươi đã bị ta tận dụng triệt để rồi. Ngươi chính là Diệp Phàm hả? Quả nhiên là tướng mạo đường đường. Không hổ danh là người đàn ông được đại tiểu thư nhà họ Tạ tuyển chọn. Nghe đồn ngươi từ lúc hết tè dầm đã bắt đầu lưu luyến trốn lầu xanh kỹ viện rồi. Hắn chính là đích tử của Dương gia, Dương Hải. Đúng là ân ái thật đấy. Giờ này còn ghé tai thì thầm to nhỏ. Không biết Tạ tiểu thư vừa rồi đang dạy dỗ hắn điều gì? Đang giới thiệu thân phận của ngài cho chàng ấy để tránh chàng ấy thất lễ. Điều đó thì không đến mức. Dù sao cũng là Tạ đại tiểu thư đã chọn trúng người đàn ông này, chắc hẳn hắn phải có chỗ hơn người chứ. Diệp Phàm, ý ta nói là cái tên con buôn vô công rỗi nghề, dốt đặt cắn mai ấy, ta thấy là khinh thường không thèm nói chuyện với ta chứ gì. Chẳng lẽ nhà họ Tạ các ngươi dâng bảo vật cho chùa Vạn Long, tưởng bám được vào chùa Vạn Long là coi thường Dương gia ta sao? Ca, huynh đừng bắt nạt người ta. Thôi được rồi. Vô vị thật. Dương gia đứng đầu ngũ tính thất vọng, lại sinh ra một kẻ dung tục bao cỏ như ngươi. Ngươi nói cái gì? Ta nói ngươi là một kẻ dung tục, bao cỏ, hạng người vô dụng. Sao không nghe thấy gì à? Xem ra còn bị lãng tai nữa. Ngươi dám sỉ nhục ta? Ngươi có biết ta là... Sao nào? Bị nói trúng tim đen nên thẹn quá hóa giận, định về mách mẹ đấy à? Ngươi, ca, đừng manh động. Muội à, chuyện này muội đừng lo. Tiểu tử kia, hôm nay nếu ngươi không nói ra được lý do thỏa đáng, thì cho dù là nhà họ Tạ cũng không dung thứ được ngươi đâu. Thứ nhất, ngài quá dung tục. Ta và phu nhân nhà ta là thật lòng yêu thương nhau. Lẽ nào cứ phải bản thân có chỗ hơn người mới có thể thật lòng yêu nhau sao? Trong mắt Dương công tử ngài, tình yêu lại thực dụng như vậy, nông cạn như vậy sao? Chẳng lẽ tình yêu lại không cần vật chất ư? Ngài xem, lại dung tục nữa rồi. Cái gì với cái gì thế này? Cho dù thân phận có cách biệt, cho dù phải làm một tên ở rễ, bị người đời phỉ nhổ, cùng nàng ấy chịu đựng sự ô nhục của thói đời, ta cũng cam tâm tình nguyện. Ngươi làm cái gì vậy? Đừng có làm bậy. Phật dạy 500 lần ngoảnh mặt nhìn nhau ở kiếp trước mới đổi lại được một lần gặp gỡ ở kiếp này. Ta cảm thấy thế vẫn chưa đủ. Ta nguyện hóa thân thành cây cầu đá, chịu 500 năm gió thổi, 500 năm nắng gắt, 500 năm mưa sa. Chỉ cầu nàng đi qua trên cầu, chỉ cầu được gặp gỡ nàng, gánh vác sức nặng của nàng, cảm nhận hơi ấm của nàng. Tình yêu đích thực là không cầu báo đáp. Người đời đều nói nàng là nữ điên, là nữ ma đầu. Nhưng ta hoàn toàn không bận tâm. Bởi vì ta biết kẻ phàm tục thường thích bôi nhọ danh tiếng phụ nữ, không chịu được khi thấy phụ nữ ưu tú hơn mình, cho nên chỉ đành dùng những thủ đoạn khác để giấy bẩn nàng. Ta muốn tuyên bố với cả thế giới: phu nhân, ta yêu nàng. Ta yêu nàng. Giữa thanh thiên bạch nhật thế này còn ra thể thống gì nữa? Đây là cửa chùa mà. Thế này còn ra thể thống gì? Ca, huynh nói xem liệu muội có thể gặp được một người giống như Diệp công tử, thật lòng ái mộ muội, một kỳ nam tử như vậy không? Có được một mối tình tuy không được người đời công nhận nhưng lại vô cùng lãng mạn. Huynh nói có phải không? Ca, huynh không biết, nhưng bây giờ huynh chỉ muốn độn thổ cho xong. Tại sao? Tại sao rõ ràng mình có thể né tránh nhưng mình lại không làm được? Tạ Uyển Nhu, ngươi sa đọa rồi sao? Ngươi bị những lời đường mật của hắn lừa gạt rồi sao?
Tạ Uyển Nhu, đừng quên mối thù của ngươi. Cái chiêu này của ngươi chắc phải dùng đến Dương Huy Âm, lên người con bé ngây thơ đó. Ta không ăn cái bài này đâu. Ngươi muốn chết à? Ta biết, nàng lòng dạ sắt đá, nhưng lời ta nói đều là thật. Ngươi có biết trong đám người này có bao nhiêu kẻ là tai mắt của thái tử không? Ta biết. Nếu không làm gì cả thì cũng chết chắc. Đằng nào cũng là chết. Chi bằng chơi tới bến luôn. Ngươi cố ý đúng không? Cũng coi là vậy đi. Tạ tiểu thư, ta thật ngưỡng mộ cô quá. Có được một người đàn ông si tình đến thế. Còn hơn Đức, cái gã đàn ông thối tha nhà ta. Đúng là trai tài gái sắc. Quả thực là một cặp trời sinh. Không ngờ ngươi lại là kẻ si tình như vậy. Xem ra là ta quá dung tục rồi. Nhưng còn tên vô dụng kia, Dương gia ta ngàn năm cơ nghiệp, trong mắt ngươi cũng là đồ vô dụng sao? Ngươi chẳng phải là tên đại ngốc sao? Cơ nghiệp ngàn năm của Dương gia lại nuôi ra cái loại đại phế vật như ngươi. Ta thấy Dương gia tự xưng là danh gia vọng tộc, hình như cũng chỉ đến thế mà thôi. Ngươi cái gì mà ngươi thì có tài cán gì? Có điều, cho dù ngươi có tài, thì ông đây cũng mạnh hơn ngươi gấp trăm lần. Thằng ranh ngông cuồng. Lời này vừa thốt ra, ta thấy Dương gia là sẽ không chết không thôi đâu. Đúng vậy, Dương gia là hào môn ngàn năm, trong tộc không biết đã sản sinh ra bao nhiêu quan lại quyền quý. Hắn dám bảo đích tử Dương gia là đồ vô dụng. Nực cười, quá nực cười rồi. Có ai ngờ Dương Hải này 3 tuổi biết chữ, 4 tuổi biết văn, 5 tuổi luyện võ, 13 tuổi đã có thể làm thơ phú, cầm kỳ thi họa thứ gì cũng tinh thông. Lần này Diệp Phàm chắc chắn gặp đại họa rồi. Ta bảo ngươi tận dụng nguồn lực của Dương gia, chứ không bảo ngươi đắc tội với họ. Cũng như nhau cả thôi. Lời không gây sốc thì đời không nể. Nếu không mở miệng khiêu khích, sao bọn họ chịu nhận thua tâm phục khẩu phục chứ? Vậy tối nay ta sẽ chuẩn bị cho ngươi một cổ quan tài gỗ tạp, cũng coi như trọn tình, nghĩa phu thê một kiếp. Phu nhân à, lời này của nàng làm vi phu đau lòng quá đấy. Bao nhiêu năm nay, ngươi là kẻ đầu tiên dám sỉ nhục ta như vậy. Hay lắm. Dương Hải ta quả thực văn tài không cao, nhưng cũng coi là biết chút kỳ nghệ. Ngươi có dám đấu với ta một ván không? Đánh cờ á? Sao? Không dám à? Chẳng phải ngươi nói cái gì cũng giỏi hơn ta gấp trăm lần sao? Chỉ cần ngươi thắng được ta, Dương Hải ta nguyện làm trâu làm ngựa cho ngươi. Nhưng nếu ngươi thua, ta giao cái mạng này cho ngươi. Khá lắm, có dũng khí. Nhưng hôm nay là tiệc tối của Tạ gia, lấy mạng ngươi thì e là hơi khó coi. Ngươi cứ dập đầu tạ tội, rồi hô to 3 tiếng Tạ gia không bằng Dương gia ta là được. Chốt đơn. Ngươi đừng vội đắc ý. Nếu mà thua, vì danh dự của Tạ gia, ta sẽ cho ngươi ra đi thanh thản. Phu nhân à, ta không thua được đâu. Nếu ta thắng, tối nay đấm bóp vai cho ta nhé, để xem bản lĩnh của ngươi thế nào đã. Quên chưa giới thiệu với ngươi, tên Vương Hải này là đệ tử Quan môn của Kỳ Thánh Đại Càng đấy. Kỳ Nghệ đứng thứ 2 Đại Càng. Thế ai đứng thứ nhất? Vương Huy Âm. Đấu tay đôi với tên Dương Bao Cỏ này thì mang tiếng ta bắt nạt trẻ con quá. Chi bằng hai huynh muội các người cùng lên một lượt đi. Diệp công tử, kỳ lực của ta hơi bị cao siêu đấy nhé. Ngươi, được. Hắn ngông cuồng như vậy, chứng tỏ là có thực lực. Ta cũng muốn xem thử hắn rốt cuộc có bao nhiêu cân lượng, dám sỉ nhục Dương gia ta như thế. Nhưng mà Diệp công tử yên tâm nha, ta sẽ lén nhường chàng một chút. Chàng cứ tập trung đối phó với ca ca ta là được. Muội có phải muội ruột ta không đấy? Ca à, sao lại giúp ta? Ta cảm thấy chàng là người tốt. Khỏi cần, trình độ cờ giấy của ta và các người không cùng một hệ quy chiếu đâu. Nhào vô hết đi. Diệp công tử, hai huynh muội ta đấu với một mình chàng, quả thực là quá bất công. Mời Diệp công tử đi trước. Không cần, trình độ của ta so với các người khác bọt lắm. Hai người đi trước đi. Nhưng mà muội đôi co với hắn làm gì? Được thôi. Mời. Các người không đi thì ta đỡ chiêu kiểu gì?
AlphaGo khởi động. Đã đến lúc cho các người mở mang tầm mắt, chứng kiến hàm lượng công nghệ của trí tuệ nhân tạo kết hợp các 5090 ti rồi. Muội, Tạ gia chúng ta khó khăn lắm mới có được vị thế này. Cơ hội ngàn vàng của các thế gia vọng tộc nếu bị hủy hoại trong tay tên tiểu tử này thì phụ thân, mẫu thân cùng các trưởng bối trong gia tộc tuyệt đối sẽ không tha cho cô đâu. Ta tự biết phải làm gì. Không cần phải quá khó xử. Nếu cô không nỡ ra tay, đến lúc đó sẽ có người thay cô hành động. Bao nhiêu năm nay, đây là lần đầu tiên cô cầu xin ta, lại là vì một người đàn ông. Hắn không thể chết. Ít nhất cũng không thể chết trong tay thái tử. Ván cược này nếu hắn thua, Tạ gia, Dương gia, thái tử đều sẽ không buông tha cho hắn, cũng sẽ làm hỏng kế hoạch của ta. Tạ ma đầu cô từ bao giờ lại quan tâm đến sống chết của một nam nhân thế? Không muốn thì thôi. Cái người này thật nhạt nhẽo. Cô nắm giữ bí quyết chế tạo lưu ly, thanh phong quán ta, đúng là không thể từ chối được. Có cứu hay không? Đương nhiên là cứu. Có điều, cô có thể nói cho ta biết, có phải đã động lòng với hắn rồi không? Không có. Tạ Uyển Nhu ta, đời nào lại đi thích bất kỳ nam nhân nào chứ? Lừa quỷ hả? Không ngờ trên thế gian này lại có nam nhân có thể làm loạn nhịp tim của Tạ ma đầu. Vô lượng thiên tôn, thú vị đấy. Đi cờ chậm thế. Ngươi không suy nghĩ à? Suy nghĩ sao? Ngươi quên rồi à? Kỳ lực của ta hơn ngươi gấp trăm gấp ngàn lần. Đối phó với ngươi, ta cần gì phải não, tiểu tử. Ngươi ngông cuồng quá đấy, ngông cuồng. Thế này mà đã gọi là ngông cuồng sao? Được. Vốn định đánh hòa với ngươi, để giữ chút thể diện cho ngươi. Nhưng xem ra không cần thiết nữa rồi. Thiên địa đại đồng thế. Thiên địa đại đồng thế. Lại là thiên địa đại đồng thế. Đây chính là tuyệt kỹ của kỳ thánh. Đại càng hơn trăm năm qua chưa từng có ai phá giải được. Tên nhóc này chết chắc rồi. Thiên địa đại đồng thế. Chuyến đi này đúng là không uổng phí. Đoán xem tên tiểu tử này trụ được bao nhiêu nước thì đầu hàng. Kỳ thủ bình thường trong vòng 50 nước sẽ bại dưới thiên địa đại đồng thế. Cho dù công lực của Diệp Phàm có cao đến đâu, trong vòng trăm nước cũng sẽ phải ném quân nhận thua thôi. Đừng quên, bề dày của tứ đại gia tộc đâu phải thứ mà một cái phàm phu tục tử có thể so sánh được. Cũng sắp đến lúc rồi. Xem ra vở kịch lớn mà Tạ gia khổ tâm dàn dựng hôm nay, vở kịch lớn này sẽ để cho tên ở rễ nhà họ Tạ này mất hết cả thể diện rồi. Chuyện sau này ấy à, sống sao cho yên đây. Lát nữa tên tiểu tử này mà thua, con tưởng hắn còn mạng mà bước ra khỏi đây sao? Kể cả nhà họ Dương có tha cho hắn một mạng, thì nhà họ Tạ, thì cái nữ ma đầu Tạ Uyển Nhu kia có tha không? Chà, chuyện gì? Cha nhìn tên Diệp Phàm này xem, hắn đang đẩy nhà họ Tạ chúng ta vào hố lửa đấy. Lại còn dám thi đấu cờ vây với huynh muội nhà họ Dương. Huynh muội nhà họ Dương là đệ tử chân truyền của Kỳ Thánh Mã Lãng, Dương Hải và Dương Huy Âm đấy, chứ còn gì nữa. Hắn chỉ là tên con buôn, xuất thân phế vật, thì biết gì về thuật đánh cờ chứ. Lại còn lập cá cược, kẻ thua phải quỳ xuống dập đầu xin tha. Thế này chẳng khác nào tác bô bốt vào mặt mũi nhà họ Tạ chúng ta sao? Đồ hỗn trướng. Chẳng lẽ hắn không biết việc dân bảo vật hôm nay quan trọng với nhà họ Tạ thế nào sao? Chà, thà rằng như thế, chi bằng để hắn chết do tai nạn đi. Mọi người không cần lo cho ta. Nếu hắn mà thua thì không còn là phu quân của Tạ Uyển Nhu này nữa. Mọi người muốn làm gì thì làm. Chẳng phải chỉ là một ván cờ thôi sao? Nếu mọi người không cứu Tiểu Phàm thì ta cứu. Phu quân, ta ra sau giường trước đây, có hẹn với mấy tỷ muội thế gia rồi. Diệp Phàm dù có thua cũng phải đợi ta quay lại mới được định đoạt. Sau giường sao? Được, biết rồi. Cha, cha đừng do dự nữa. Vì gia tộc, vì danh dự của nhà họ Tạ chúng ta, cha không thể lại nhu nhược thiếu quyết đoán nữa đâu. Chuyện này con tự liệu mà làm đi. Vâng.
Đây là kỳ thuật gì vậy? Sao không nhìn ra? Đường lối của bất kỳ môn phái nào thế này, nhưng trong sự bình thường đó lại toát lên vẻ quỷ dị. Muội muội, kỳ thuật của tên tiểu tử này có phải rất quái dị không? Không phải quái dị, mà là mạnh. Khả năng tính toán không ai sánh bằng. Dường như mỗi bước đi của muội, mỗi chiêu thức đều nằm trong tính toán của hắn. Từng chút một rơi vào cái bẫy do chính mình giăng ra. Không thể nào. Sao có thể như thế được? Ta chính là đích tử của kỳ thánh, kỳ nghệ đứng thứ hai thiên hạ. Ta sao có thể thua được chứ? Đã suy nghĩ xong chưa thế? Phu nhân của ta đang đợi ta đấy. Ngươi dùng loại kỳ thuật này là đang sỉ nhục ta, sỉ nhục nhà họ Dương, sỉ nhục cờ dây. Loại người như ngươi sao xứng đánh cờ? Lật cái bàn cờ này đi. Lẽ nào Dương Hải thua rồi? Sao có thể chứ? Chắc là Dương thiếu gia cảm thấy sức cờ của Diệp Phàm quá kém, đánh cờ với hắn là sỉ nhục Dương gia, nên Dương thiếu gia mới nổi giận như vậy. Ta thấy huynh nói có lý. Hắn chỉ là một tên ở rễ nhà họ Tạ, sao có cửa làm đối thủ của Dương Hải được? Cẩn thận! Đây là thần tiên phương nào vậy? Cái này không ngờ lại có cao thủ bảo vệ ta cơ đấy. Đừng sợ, có ta ở đây rồi. Chỉ là đánh cờ thôi mà, hà cớ gì phải bắn lén hại người? Là kẻ nào? Tên hỗn nào? Lăn ra đây cho ông. Tạ Minh à, hóa ra là ngươi. Dương huynh, thật ngại quá. Chuyện vừa nãy ấy mà, thái tử ban cho ta một mũi tên quý. Ta muốn thử nghiệm một chút, tiện tay trượt một cái thôi. Không làm ngươi sợ chứ, trượt tay thôi mà. Đương nhiên, thái tử có thể làm chứng cho ta. Dương huynh nếu không tin, chúng ta có thể đến gặp thái tử đối chứng. Nếu ngươi muốn thử tên, đâu mà chẳng thử được. Sao cứ phải nhắm vào Diệp Phàm? Ngươi có rắp tâm gì? Diệp Phàm? Ý huynh là tên ở rễ này sao? Dương huynh hiểu lầm rồi. Hắn bây giờ đã không còn là rễ của Tạ gia chúng ta nữa. Không phải sao? Tên Diệp Phàm này ngông cuồng vô lễ, ăn nói hàm hồ, lẽ nào còn xứng làm rễ hiền của Tạ gia sao? Đừng nói là ta lỡ tay. Cho dù ta cố ý thì đã sao nào? Cái gì đến cũng phải đến thôi. Quả nhiên nhà họ Tạ không chứa chấp nổi tên tiểu tử này, cũng là thường tình thôi. Diệp Phàm mạnh miệng như vậy, lát nữa dứt cờ nhận thua, quỳ xuống nhận lỗi với Dương gia đi. Thế thì đúng là đem mặt mũi nhà họ Tạ dứt hết xuống sông xuống biển rồi. Không sai, trời gây nghiệt còn có thể sống. Khoan đã, Dương công tử, cho nên ngươi là cố ý đúng không? Đúng thế. Ta làm vậy là vì vinh quang của Tạ gia, thanh lý môn hộ. Nói vậy là ngươi vì danh dự của Tạ gia mà có thể không từ thủ đoạn, coi mạng người như cỏ rác. Không sai. Phui. Ngươi cái gì mà ngươi? Rõ ràng kẻ làm cho Tạ gia mất mặt chính là ngươi. Ta cái gì mà ta? Đang lúc đánh cờ, vốn là thú vui tao nhã, ngươi lại cầm cung tên đòi bắn giết kỳ thủ, còn chưa thấy đủ mất mặt sao? Diệp Phàm, ngươi dám? Có gì mà ta không dám? Diệp Phàm, ngươi thua rồi. Ngươi làm mặt mũi nhà họ Tạ chúng ta mất sạch sành xanh rồi. Dương công tử, ta thua sao? Chuyện này nói bậy. Dương công tử sao có thể thua được? Thô thiển, ngươi. Dương huynh là đệ tử của kỳ thánh mà. Chẳng lẽ huynh cố ý thua tên con buôn này? Cái này là nương tay rồi. Đúng, là nương tay rồi. Thấy chưa? Ngươi còn gì để nói không? Khoan đã. Quả thực là có nương tay. Nhưng người nương tay không phải huynh muội Dương gia chúng ta, mà là hắn. Cái gì? Cô là Diệp Phàm thắng rồi. Phải. Tuy ta tự xưng là đệ nhất kỳ nghệ đại càn, nhưng kỳ thuật của ta so với Diệp công tử chẳng khác nào châu chấu đá xe. Nhưng mà ca cô vừa nãy chẳng phải giận quá lật tung bàn cờ sao? Đó là bởi vì kỳ nghệ của Diệp huynh đệ quá mạnh. Đánh cờ với ta
Mà cứ như đang chơi giấy. Đứa trẻ lên 8 vậy, hắn đang trêu đùa ta. Dương thiếu gia mà cũng thua sao? Dương thiếu gia thua rồi. Hắn là đệ tử kỳ thánh cơ mà, sao lại thua tên con buôn đó được? Không chỉ Dương Hải, mà cả Dương Huy Âm nữa. Đừng quên, cô ấy chính là nữ kỳ thủ, đệ nhất đại càn đấy. Cũng thua luôn rồi, thế mà hắn còn chấp 1 đấu 2 đấy. Nếu hắn tung hết sức, thì kỳ lực còn khủng khiếp đến mức nào? Tạ Ma Đầu, người đàn ông của cô thú vị đấy. Chàng ấy à, đúng là rất thú vị. Hay là cô trả chút giá đi, ta nhường chàng cho cô nhé. Cô nỡ sao? Diệp Phàm, ngươi cứ đợi đấy cho ta, ăn đòn chưa đủ no à? Diệp công tử, ta có thể xin ngài dạy ta đánh cờ không? Được thôi. Tạ tỷ tỷ. Được chứ, cảm ơn Tạ tỷ tỷ. Chuyện này, Diệp công tử, vậy bây giờ ngài có thể dạy ta đánh cờ luôn không? Được. Diệp công tử, đừng gọi ta là Diệp công tử, nghe xa cách quá. Sau này cứ gọi là Diệp ca đi. Thế, Diệp ca, chúng ta không cần phải thế này chứ. Ta đang dạy muội chơi cờ mà. Được rồi, muội nhìn này, Tạ Uyển Nhu. Mày đang hụt hẫng cái gì thế? Đây chẳng phải là điều mày luôn mong chờ sao? Để Diệp Phàm cưa đổ Dương Huy Âm, có được sự trợ giúp của Dương gia, chẳng phải càng lúc càng gần với kế hoạch của mày sao? Hay là mày đau lòng rồi? Cái đồ nữ ma đầu nhà ngươi, bên ngoài thì bình thản, thực ra trong lòng đang dậy sóng rồi đúng không? Diệp Phàm hắn nhìn thì có vẻ cao cờ đấy, nhưng cũng chỉ là tài lẻ thôi. Nghe đồn đại càng mới xuất hiện một vị thánh nhân biết thuật tạo giấy, để xem ta và ngươi ai giành được thuật tạo giấy đó. Phu nhân à, nàng có biết không, mũi tên vừa rồi ấy, suýt nữa là ta đăng xuất rồi đấy, chẳng phải chưa chết sao? Phu nhân, nàng nói thế làm ta đau lòng quá. Đau lòng sao? Ta thấy vừa nãy ngươi vui vẻ lắm mà. Ghen rồi à? Việc ngươi có thể tán tỉnh được Dương Huy Âm quả thực khiến ta rất bất ngờ. Nhưng trước mắt ta có một việc quan trọng hơn muốn giao cho ngươi. Lại nữa hả? Chuyện nàng hứa với ta lần trước còn chưa thực hiện đâu đấy, đến lãi cũng chưa trả nữa. Khoan đã, ngươi thè lưỡi ra làm cái gì? Là nàng chủ động mà. Được rồi, trả lãi cho ngươi rồi đấy. Chuyện Tạ Minh ta sẽ xử lý. Chuyện trước mắt này đã vượt quá dự tính của ta rồi. Dưới trướng thái tử có một kỳ nhân đã chế tạo ra loại giấy mịn màng như lụa, mỏng nhẹ như cánh ve. Quan trọng là giá thành cực kỳ rẻ. Chỉ là thuật tạo giấy thôi mà. Liễu Sơn cái lão già này làm việc nhanh thật đấy, mới đó đã chế ra giấy rồi. Ngươi căn bản không hiểu đâu. Đây là thanh lợi kiếm có thể chặt đứt gốc rễ của các gia tộc lớn đấy. Vị kỳ tài đó lát nữa cũng sẽ có mặt tại chùa Vạn Long để dâng bảo vật. Mấy viên bi thủy tinh của ngươi sao mà so được với người ta? Cho nên nàng muốn ta đi kết giao với vị kỳ tài đó hả? Ngươi á, ngươi chưa đủ trình đâu. Ý ta là chỉ muốn ngươi đi gặp Dương phu nhân một chuyến, đến lúc đó tiện thể giúp ta bắt cầu làm quen. Dương phu nhân, mẹ của Dương Huy Âm á. Này, nàng coi ta là cái gì thế hả? Ngươi có thể từ chối mà. Nhưng mà nhé, ta không dám đảm bảo sau này ngươi có bị ăn hành tiếp hay không đâu. Nàng. Được, ta hứa với nàng. Tạ Uyển Nhu, nàng cứ chống mắt lên mà xem, lát nữa ta sẽ trêu đùa nàng thế nào. Tổ tông của ta ơi, muội có thể để cho huynh bớt lo một chút được không hả? Dương huynh, này cái tên họ Diệp kia, cậu có biết thế nào là nam nữ thụ thụ bất thân không hả? Ca ca.
Huynh ấy là Diệp ca ca mà, chắc không sao đâu. Dương huynh. Dương huynh cái gì? Ai là huynh đệ với cậu chứ? Chỗ ta đây có một cuốn kỳ phổ đúc kết cả đời. Huynh có muốn lấy không? Muốn. Lão đệ à, sao lại khách sáo thế chứ? Đệ cần giúp đỡ chuyện gì? Chỉ cần Dương huynh này làm được, nhất định sẽ giúp đệ làm. Hiểu chuyện đấy. Cũng đơn giản thôi. Đưa ta đi gặp mẹ huynh. Hả? Tuy là chỗ riêng tư, ta gọi đệ là Diệp lão đệ, nhưng chuyện của hai người là không thể nào đâu. Chưa nói đến việc đệ là rể ở rể nhà họ Tạ, chỉ riêng cái xuất thân của đệ. Đương nhiên, ta thì không quan trọng xuất thân, nhưng mẹ ta thì có đấy. Mẹ huynh, có đẹp không? Đương nhiên là đẹp rồi. Mẹ ta chính là đại mỹ nhân, số 1 số 2 của Đại Càn đấy. Tuy bây giờ nhan sắc đã có phần phai nhạt, nhưng mà... Diệp Phàm, cậu có ý gì hả? Đơn giản thôi, đưa ta đi cầu xin mẹ huynh. Cái gì cơ? Diệp ca ca, thế này không hay lắm đâu. Có gì mà không hay chứ? Muội nói nhỏ cho huynh nghe. Mẹ muội khó gần lắm, tính tình cực kỳ xấu. Có thể sinh ra được Dương muội muội, một cô con gái ngoan ngoãn thế này, thì mẹ của muội chắc chắn cũng không xấu đến mức nào đâu. Xấu á, đó đều là do người đời vu khống cho bà ấy thôi. Thật sao Diệp ca ca? Trong mắt huynh, muội thực sự tốt đến thế sao? Đương nhiên rồi. Muội là người con gái dịu dàng nhất mà huynh từng gặp đấy. Muội giống như tiên nữ trên 9 tầng mây vậy, có thể khiến cho mọi người xung quanh đều cảm thấy vui vẻ hạnh phúc. Diệp ca ca, muội, đây chẳng phải là cô nhóc nhà họ Dương sao? Dương gia Dương Huy Âm tham kiến Thái tử Phi. Thái tử Phi? Thái tử à thái tử, ngươi cứ mãi mê đào góc tường nhà ta thì ta cũng phải bơm đểu ngươi một chút mới được. Nơi này là khuê phòng nữ nhi, chống tụ họp riêng tư. Đám đàn ông thô kệch bẩn thỉu tuyệt đối không được bén mảng tới. Nhưng mà... Được, đi ngay đây. Hôm khác sẽ đưa ngươi đi gặp. Đi theo ta. Ca. Ở rễ Tạ gia, Diệp Phàm bái kiến Thái tử Phi. Tạ gia? Tạ Uyển Nhu, cái con ả nhà ngươi, không biết ngươi có ma lực gì mà khiến thái tử si mê đến vậy. Nhưng hôm nay, người đàn ông của ngươi đã rơi vào tay ta. Ta phải trêu đùa hắn một trận ra trò mới được. Phu nhân của ngươi là Tạ Uyển Nhu sao? Chính xác. Vậy ngươi thấy ta đẹp, hay phu nhân Tạ Uyển Nhu của ngươi đẹp? Toi rồi, Lý Mộng Xuân này cố tình đến gây chuyện mà. Khen Tạ Uyển Nhu đẹp thì đắc tội với Thái tử Phi, nhưng nếu khen Thái tử Phi đẹp thì lại mang tiếng là trêu ghẹo người của hoàng gia. Tội đại bất kính đó. Thái tử Phi, câm miệng. Ta cho phép hắn nói. Cô chỉ là hạng son phấn tầm thường. Ngươi... Thái tử Phi bớt giận. Tên Diệp Phàm này ấy mà, xuất thân con buôn, lời lẽ có phần khiếm nhã. Dương gia ta xin thay mặt hắn tạ lỗi trước. Cản ta làm gì? Ta có nói sai đâu. Ngươi đúng là hạng son phấn tầm thường. Diệp Phàm, ngươi có biết mình đang nói cái gì không? Ta đương nhiên biết. Nhưng mà ta thấy mình chẳng nói sai nửa lời. Cô nhìn lại cái mặt tiền của mình đi. Có tư cách gì mà đòi so với phu nhân nhà ta? Được, được lắm. Bao năm qua, ngươi là kẻ đầu tiên dám sỉ nhục bổn cung như thế. Diệp Phàm, ngươi nói cho rõ xem, ta tầm thường ở chỗ nào? Nếu không nói ra ngô ra khoai, Lý Mộng Xuân ta tuyệt đối không tha cho ngươi. Thì đúng theo mặt chữ thôi. Không tệ, phấn thơm cao cấp đấy. Đương nhiên, đây là hàng cung đình ngự dụng mà. Ngươi cũng có chút kiến thức đấy. Nhưng mà, phèn quá. Phèn. Ngươi có biết hộp phấn này giá trị bao nhiêu không? Một hộp phấn này đủ mua 10 cái mạng quẹt của ngươi đấy. Thế thì càng phèn. Ngươi, Diệp Phàm, cậu mà cứ ăn nói hàm hồ như thế, Dương gia ta không gánh nổi cậu đâu. Thái tử Phi chính là dòng dõi ngũ tính thất vọng, đích nữ nhà họ Lý đấy. Đúng đó Diệp Phàm ca ca. Loại phấn đó là trân phẩm của Thiên Hương Cát, đắt đỏ lắm đó. Ta bảo, cô tục không chịu nổi là gì thế? Diệp Phàm, hôm nay ngươi không nói cho ra nhẽ, ta quyết không để ngươi sống sót rời khỏi đây. Thái tử Phi, ngươi và thái tử mối giao hảo chẳng mấy tốt đẹp. Sao ngươi biết? Sao ngươi biết? Chuyện này còn cần phải đoán sao? Phu quân của người đang theo đuổi phu nhân của ta, hẳn là đã không còn coi trọng người vợ mặt vàng phai sắc này nữa rồi. Ta nói người tầm thường,
Ý tứ tự nhiên đều nằm cả trong lời. Người xem, thái tử thân là trữ quân. Loại nữ nhân nào mà ngài ấy chưa từng gặp qua, loại phấn son nào mà ngài ấy chưa từng ngửi qua, cũng có lý. Nhưng ta, thái tử phi, người có mùi cơ thể, phải không? Xuyên không Trung Hoa gọi là viêm màng cánh. Người nói bậy. Ta có thể chữa được. Thật sao? Thái tử phi, người vốn thiên sinh lệ chất, thế nhưng cũng phải biết cách chăm chút bản thân. Người xem tay người này, lỗ chân lông đã bắt đầu to ra, da dẻ cũng đã thô ráp thế này rồi. Tôi e rằng thái tử... Sao cơ? Thái tử phi cũng xin đừng hiểu lầm. Thái tử điện hạ cũng không phải người quá để tâm đến dung mạo. Nhưng chúng ta cũng phải biết trân trọng bản thân. Chúng ta phải vậy. Người phải chiếm lại sự sủng ái của thái tử, còn ta phải chiếm lại tình cảm của Tạ Uyển Nhu. Suy cho cùng, nếu không có chút thủ đoạn, làm sao để nàng ta một lòng một dạ với ta đây? Cũng có lý. Diệp Lan Quân, nếu ngài chịu giúp ta, Lý gia ta nhất định sẽ trọng tạ. Tại hạ có một loại hương thủy từ Tây Dực truyền sang, vô cùng quý giá. Còn có một phương thuốc có thể khử được viêm màng cánh. Chẳng hay thái tử phi có muốn thử không? Hương thủy. Thái tử phi thấy mùi hương thế nào? Tạ phu nhân, mời dùng trà. Tạ phu nhân, mời người dùng chút điểm tâm. Tạ phu nhân, người có mệt không? Hay để tiện tỳ xoa bóp vai cho người. Cho ta thêm một hộp cao dưỡng nhan nữa đi. Ta thấy da mặt mình khô quá rồi. Phải đó, chỉ mới đưa ra vài món cao dưỡng nhan hạ phẩm mà những vị phu nhân bình thường vốn cao cao tại thượng, giờ đây cũng phải khom lưng uốn gối. Nếu ta mang ra cực phẩm trân quý, chẳng phải họ sẽ vui mừng đến phát điên sao? Các vị phu nhân, chẳng phải tại hạ không muốn đưa, mà thực sự đã hết hàng rồi à? Ngân lượng không thành vấn đề. Phải đó. Dương phu nhân, bà xem bà nói gì kìa. Đâu phải chuyện tiền nong. Ta cũng không nỡ nhìn các vị phu nhân phải phòng không gối chiếc, bị mấy gã đàn ông bạc tình lạnh nhạt. Vậy rốt cuộc là khi nào mới có hàng hả? Cái này, mùi hương này là hương hoa hồng. Mùi hương này thanh tân thoát tục, nồng nàn mà không dung tục. Mùi hương quyến rũ, diệu kỳ, quá diệu kỳ. Đương nhiên là thơm rồi. Đây chính là nước hoa của đời sau đấy. Toàn là tinh hoa công nghệ cả đấy. Các vị tưởng ta đùa với các vị chắc. Đây là... Xưa nay, bảo đao tặng anh hùng, nước hoa tặng mỹ nhân. Ta thấy thiên hạ này không ai so được với thái tử phi để xứng với chai nước hoa này hơn. Sáng bóng trong suốt. Riêng cái chai này thôi đã giá trị liên thành rồi. Vậy nước hoa này chẳng phải... Ôi trao, món này quý giá quá. Không nhận được đâu. Không nhận được đâu mà. Thế thì người buông tay ra đi chứ. Thái tử phi, chỉ có nước hoa thôi thì chưa đủ. Chúng ta còn phải học cách bảo dưỡng nhan sắc. Bảo dưỡng... Diệp Phàm, sao con lại tới đây? Nhạc mẫu, người cũng ở đây sao? Để ta giới thiệu với mọi người một chút. Đây là con rể ta. Diệp Phàm là chủ nhân của mặt nạ dưỡng da và nội y mà các vị đang cầm. Diệp công tử, cậu phải giúp ta với. Diệp công tử. Gọi công tử gì chứ? Gọi là ân công đi. Giúp ta với. Giúp ta. Bảo ta làm gì ta cũng chịu hết. Mẫu thân. Mẫu thân. Huy Âm, các bà ấy đang làm cái gì vậy? Sao hai con lại tới đây? Có chuyện gì? Lát nữa về nhà rồi nói. Ta phải vào cùng họ tranh mua mặt nạ đây. Không thì bị mấy ả lẳng lơ này cướp mất phần trước đấy. Mặt nạ là thứ trong truyền thuyết giúp phụ nữ mãi mãi thanh xuân đó sao? Thái tử phi, người cũng biết à? Đừng có chèn lấn. Ai cũng có phần hết. Các vị nghe ta nói một câu. Các vị đều là tiểu thư khuê cát của danh gia vọng tộc. Thời còn trẻ cũng đều là tuyệt đại mỹ nhân, diễm áp quần phương. Nhưng thời gian thoi đưa, các vị không muốn trơ mắt nhìn phu quân của mình ngày càng xa lánh mình chứ. Các vị hãy ngẫm cho kỹ đi. Phu quân của các vị đã bao lâu rồi chưa hề sủng hạnh các vị. Ông nhà ta đã nửa năm nay không chôn chăn gối rồi. Diệp công tử chứ còn gì nữa. Lão già nhà ta ấy à, suốt ngày kêu ca, người ngợm đau nhức. Thế mà quay đi quay lại đã nạp thiếp rồi. Nhà bà mới chỉ là nạp thiếp thôi. Lão nhà ta còn đang tính đưa tiểu tam lên làm chính thất kia kìa. Diệp công tử, Diệp Phàm ta hôm nay mang những chiếc mặt nạ dưỡng da này ra không vì mục đích gì khác, chỉ là không đành lòng nhìn. Ta muốn giúp các phu nhân tìm lại thanh xuân, lấy lại sự tự tin. Nói hay lắm. Diệp công tử, chuẩn luôn.
Diệp công tử nói trúng tim đen của ta rồi. Người đàn ông tốt thế này, nếu không phải đã ở rễ nhà họ Tạ thì ta đã gả con gái cho ngài rồi. Được rồi, bây giờ các phu nhân hãy mau nằm xuống. Ta sẽ cho mọi người trải nghiệm công nghệ trẻ hóa da bằng ánh sáng mới nhất, giúp các nàng trở về tuổi 18 đôi mươi. Điện hạ giá lâm bản tự, thật khiến cho chùa Vạn Long dễ dàng muôn phần. Đại sư quá lời rồi. Thái tử điện hạ, có chuyện gì thế? Sao lại hốt hoảng thế kia? Chuyện này, ở đây đều là người nhà cả. Ngươi cứ nói thẳng đi. Dạ bẩm, Thái tử phi bị tên Diệp Phàm lột sạch y phục, đè xuống giường rồi à? Cái gì? Ta bị trộm nhà rồi sao? Tạ Uyển Nhu, mình sa đọa rồi sao? Lại bắt đầu nhớ nhung mùi vị của một tên tiểu bạch kiểm. Chẳng lẽ mày đã quên mẹ mày chết như thế nào rồi sao? Hiện giờ kẻ thù giết mẹ mày đang ở ngay bên cạnh. Tâm của cô lại loạn rồi. Ta đâu có bảo cô đi bảo vệ Diệp Phàm đâu. Vô Lượng Thiên Tôn, người đàn ông của cô bây giờ đang tiêu dao khoái hoạt lắm đấy. Cái này là mặt nạ dưỡng da, bảo bối của phu quân cô đấy. Sao thế? Cô không biết à? Tự xưng là thông minh nhất thiên hạ, Tạ Ma Đầu, vậy mà lại không biết bí mật của người đàn ông bên gối mình sao? Thú vị thật. Thú vị lắm đấy. Hóa ra thứ mặt nạ trên mặt mẫu thân lại là của Diệp Phàm. Kể cũng phải, phu quân của cô bản lĩnh lớn thì không có, nhưng mấy trò vặt vãnh thì nhiều vô kể. Mấy vị phu nhân của các đại thế gia trong kinh thành đều bị hắn dắt mũi xoay như chong chóng. Chút tài mọn mà thôi. Còn giả bộ cái gì? Thái tử thì nhớ thương cô lại để Diệp Phàm đi hạ gục Thái tử phi. Tạ Ma Đầu ơi là Tạ Ma Đầu. Mấy kẻ chơi mưu kế các người, tâm địa đen tối thật đấy. Thái tử phi, không sai, Diệp Phàm giờ đã lột sạch y phục của nàng ta rồi đè xuống giường. Chiêu này của ngươi ấy à, thâm độc thật đấy. Nhưng ngươi không sợ thái tử nổi điên sao? Toan rồi. Ta đâu có bảo Diệp Phàm cưa đổ Thái tử phi đâu. Ta cảm thấy mình đang đẹp lên rồi nè. Ta đã cảm nhận được hiệu quả của nó rồi. Nàng nhìn lớp mặt nạ này xem. Được nha, để ta xem nào. Đúng rồi, lại đây để ta sờ thử. Sướng không Thái tử phi? Sướng quá đi mất. Từ khi gả cho thái tử, đây là lần đầu tiên ta thấy sướng thế này đấy. Cẩu nam nữ, thật không còn ra thể thống gì nữa. Lần đầu tiên sướng thế này á. Lý Mộng Xuân, ngươi đang sỉ nhục ta. Thái tử à? Liễu Sơn, ngươi cũng muốn cản ta sao? Thái tử, ngài là thái tử mà. Lúc này ngài mạo muội xông vào. Nếu chuyện này đồn ra ngoài thì biết giấu mặt vào đâu. Chỉ là một con đàn bà thôi mà. Nhưng đó cũng là một trong ngũ tính thất vọng, đích nữ Lý gia đấy à. Vậy ngươi bảo ta phải làm sao? Cứ trơ mắt đứng nhìn thế à? Để thần nghĩ, vào thì vẫn phải vào. Có điều phải vào thật khẽ khàng ư? Từ xưa đã dạy, bắt trộm phải bắt tang vật, bắt gian phải bắt tại trận, nhỡ kẻ bên trong chạy thoát thì làm thế nào? Có lý. Đứng lại. Các ngươi là ai? Bọn ta là thái giám, do thái tử phái tới. Thái tử bảo có việc quan trọng, cần tìm thái tử phi. Được rồi, vào đi. Nhớ quản cho kỹ cái mắt của các ngươi. Không được ngẩng đầu lên. Cái gì không nên nhìn thì đừng có nhìn. Bớt giận. Thái tử phi, nàng có cảm thấy đã vẻ khác hẳn rồi không? Chính là cảm giác này. Phụ nữ mà, là phải biết yêu thương bản thân mình một chút. Diệp Lan Quân, sau này chàng còn giúp ta được không? Gì cơ? Đương nhiên là được. Thái tử phi có nhu cầu, cứ đến tìm ta. Tuyệt đối sẽ khiến thái tử phi hài lòng. Chủ nhân, thái tử phái người đến giục rồi. Gấp cái gì chứ? Không thấy bản cung đang tận hưởng sao? Đợi đã. Không thấy bản cung đang tận hưởng sao? Đợi đã. Rõ. Thái tử phi, người hành xử hoang đường như vậy,
Lẽ nào không sợ thái tử biết sao? Từ bao giờ đến lượt tên hoạn quan nhà ngươi xen vào? Ngươi đường đường là thái tử phi, lại ở cùng một nam nhân tại chùa Vạn Long. Ngay tại chùa Vạn Long, chốn thanh tịnh thế này, lại làm chuyện cẩu thả đồi bại. Câm miệng! Tên hoạn quan này, bản cung làm việc, khi nào đến lượt ngươi quản? Cho dù là thái tử ở đây, cũng không dám ăn nói với ta như vậy. Ngươi, cho dù thái tử vì bận rộn việc nước, có lơ là người, thì ngươi cũng không nên như vậy chứ. Còn cả tên Diệp Phàm này nữa, ngươi không biết hắn là cái thứ gì sao? Không phải, cái tên thái giám này ăn nói kiểu gì thế? Ta làm sao? Liễu Sơn, khoan đã, vậy người này chẳng phải là thái tử sao? Không ngờ thái tử điện hạ, lần đầu chúng ta gặp mặt lại trong hoàn cảnh thế này. Hơn nữa cái nón xanh của ngài cũng đẹp đấy. Ngươi chính là Diệp Phàm. Chỉ là một tên ở rể nhỏ bé nhà họ Tạ, lại to gan dám tơ tưởng đến thái tử phi. Ngươi có biết đây là tội gì không? Tội gì? Ta thì có tội gì chứ? Rõ ràng là thái tử phi cầu xin ta đến mà. Ngươi, Lý Mộng Xuân, ngươi lại đói khát đến mức không biết chọn lựa sao? Lại đi chọn hắn. Diệp Phàm thì sao chứ? Ta thấy chàng ấy rất tốt, bản lĩnh cũng không nhỏ. Làm ta vui vẻ không được sao? Bản lĩnh không nhỏ. Lẽ nào là... Lý Mộng Xuân, đôi cẩu nam nữ các ngươi muốn chết à? Đôi cẩu nam nữ các ngươi chán sống rồi. Tên hoạn quan nhà ngươi. Khoan đã, phu quân. Bẩm thái tử điện hạ, thái tử phi nương nương chỉ là đang làm liệu trình dưỡng nhan, chứ không hề tư thông với ai cả. Nhưng mà hắn là chuyện thế nào? Nam nữ thụ thụ bất thân. Diệp Phàm ca ca, huynh ấy rất giỏi thuật dưỡng nhan làm đẹp, nhưng huynh ấy biết rõ không thể mạo phạm thái tử phi nương nương, nên đã để thần nữ làm thay rồi. Có điều, thái tử điện hạ, ngài không tin thần nữ sao? Lẽ nào ta nhầm thật sao? Thái tử, ngài nghi ngờ ta? Ngài nghi ngờ ta tư thông với nam nhân khác? Không phải, ta... Thần thiếp đúng là mù mắt rồi. Thái tử, lương tâm của ngài để đâu rồi? Lý gia chúng ta đời đời trung lương, trung thành tận tụy với ngài. Thần thiếp chỉ muốn lấy lòng điện hạ, nên đặc biệt đến đây dưỡng nhan. Lẽ nào là sai sao? Không phải. Điện hạ, ngài rõ ràng là không tin tưởng ta. Ta đã tốn bao tâm tư dưỡng nhan là vì ai hả? Còn không phải là gì lấy lòng điện hạ sao? Giờ thì hay rồi, lại còn trách móc thần thiếp. Bất luận thế nào, nàng cũng không được tìm tên tiểu tử đó. Hắn thì có bản lĩnh gì chứ? Truyền ra ngoài không sợ người ta chê cười sao? Thái tử điện hạ, ngài nói vậy nghe tổn thương quá đấy. Diệp Phàm ta dù gì cũng cầm kỳ thi họa, món nào cũng tinh thông. Sao ngài có thể nói ta không có bản lĩnh chứ? Cầm kỳ thi họa, món nào cũng tinh thông, không sai. Được, vậy bản thái tử phải kiểm tra ngươi một chút. Nếu ngươi thực sự có bản lĩnh, bản thái tử không những chuyện cũ bỏ qua, mà còn phong ngươi làm ngũ phẩm viên ngoại lang. Nhưng mà nếu ngươi không có bản lĩnh, thì thiến rồi nhập cung, hầu hạ thái tử phi làm đẹp đi. Không được, ta cá với ngài, thái tử điện hạ. Nếu ta thắng, ngài phải... À không, phải xin lỗi thái tử phi. Diệp Phàm, ngươi cũng thật có lòng, nhưng tuyệt đối đừng kích động. Sao ngươi có thể vì ta mà đặt cược thê thảm như vậy? Thái tử phi, ngươi đúng là nhân mỹ tâm thiện. Diệp Phàm ta tài cán gì mà được người quan tâm như vậy? Có đôi khi ta thật sự ngưỡng mộ thái tử điện hạ, vì có được một vị hiền nội trợ như người. Thái tử, ngài thấy chưa? Người ngoài đều thấy điểm tốt của ta, còn ngài lại không thấy. Một lòng chỉ nghĩ đến Tạ Uyển Nhu. Ả nữ ma đầu đó có gì tốt chứ? Ngươi yên tâm, bất luận thế nào, ta nhất định bảo vệ ngươi an toàn. Thái tử phi, có câu này của ngươi, ta có thua cũng chẳng sao, nhưng ta sẽ không thua đâu. Ta phải lấy lại thể diện cho người, để tránh bên ngoài đồn đại làm ô uế danh tiếng của người. Ta nhất định sẽ thắng. Đúng là người đàn ông tốt mà. Thái tử, ngài nhìn người ta xem, rồi nhìn lại ngài xem. Người khác đều biết giữ gìn danh tiếng cho ta, còn ngài lại đang bôi tro trát trấu vào mặt ta. Cũng được, nhân cơ hội này giết quách tên nhãi này đi, cũng coi như cho Tạ Uyển Nhu một bài học dằn mặt. Nhạc thánh Kỳ Tuấn, mời ra tay.
Kỳ Tuấn tham kiến thái tử. Thái tử, ngài làm vậy chẳng phải là quá đáng lắm sao? Sao hả? Không được chắc. Tên Kỳ Tuấn này lợi hại lắm sao? Diệp Phàm ca ca, Kỳ Tuấn này đã không thể dùng từ lợi hại hay không lợi hại để hình dung nữa rồi. Hắn chính là đương kim nhạc thánh. 3 tuổi đã biết âm luật, 4 tuổi đã biết đàn tấu, 5 tuổi đã có thể phổ nhạc. Đến năm 18 tuổi ấy thì đã tinh thông tất cả âm luật trên thế gian này rồi. Đó vẫn chưa phải là điều đáng sợ nhất. Đáng sợ nhất là kẻ này đem thiên phú võ học của hắn dung hợp với âm nhạc, giết người vô hình vô ảnh. Tại hạ có một khúc, mời chư vị lắng nghe. Lợi hại thật. Cẩn thận. Sóng âm này cực kỳ quỷ dị. Trừ phi âm luật của ngươi có thể lấn át được hắn. Nếu không ngươi thua là cái chắc. Nói vậy nghĩa là chỉ cần âm luật to hơn hắn là được chứ gì. Chuyện này gần như không thể. Tiếng cổ cầm của hắn có nội lực gia trì. Âm luật tầm thường cơ bản là không thể nào át được tiếng đàn của hắn. Hay là ngươi nhận thua đi, để ta đi xin xỏ một tiếng. Bọn họ nể mặt nhà họ Lý sẽ không làm khó ngươi đâu. Diệp Phàm ca ca, huynh yên tâm. Nhà họ Dương chúng muội nhất định sẽ bảo vệ huynh. Cứ tưởng là thi thố âm luật gì cao siêu, không ngờ tới lại là thi xem ai to mồm hơn. Thế thì kèo này ta bao thắng. Kỳ huynh, không cần giấu nghề, hãy tung ra bản lĩnh thật sự đi, cho cái tên con buôn này được mở rộng tầm mắt. Kẻo hắn lại không biết trời cao đất dày là gì. Phu nhân, cô cũng thấy rồi đấy. Đây chính là người đàn ông cô chọn. Hắn bây giờ đã sợ dở mật mà bỏ chạy rồi. Cô chọn sai người rồi. Ngươi Nhạc thánh Kỳ Tuấn, sao hắn lại ra tay rồi? Xem ra người đàn ông của cô lần này đã chọc phải rắc rối lớn rồi. Vị nhạc thánh này chính là một thiên tài võ đạo, không hề thua kém cô và ta đâu. Người đàn ông của cô lần này là lành ít dữ nhiều rồi. Câm miệng. A Di Đà Phật. Thí chủ xin dừng bước. Lão muốn cản ta. Thái tử có lệnh, bất kể ai cũng không được vào trong. Lão hòa thượng chùa Vạn Long này không phải là người cô và ta có thể chống lại đâu. Tạ Ma Đầu, chồng cô hết cứu rồi. Kiếm mối khác đi. Nếu ta cứ muốn xông vào thì sao? Vậy thì phải xem bản lĩnh của thí chủ đến đâu rồi. Mạnh quá. Thí chủ, xin đừng làm khó lão nạp. Chuyện hôm nay không liên quan đến cô. Mau rời đi đi. Lão có biết người đời gọi ta là gì không? Người đàn ông của ta, cho dù là một con chó, cũng chỉ có thể chết trong tay ta. Kẻ nào dám cản ta, ta giết kẻ đó. Ngươi giúp ta, ta hứa với ngươi một yêu cầu. Bất cứ yêu cầu nào sao? Người đàn ông thú vị thật, lại có thể khiến nữ ma đầu như cô rối loạn đạo tâm. Người đàn ông như vậy không thể chết được. Nhận sai đi phu nhân. Ta, nếu nàng không nhận sai, bản thái tử hôm nay không chỉ thiến hắn, mà còn khiến hắn phải chết dưới âm luật. Ngươi xem bản thái tử có làm được hay không? Được. Ta nhận cái gì mà nhận? Ta đã thua đâu. Diệp Phàm, ngươi có bản lĩnh thì đừng núp sau giấy đàn bà. Có dám đường đường chính tiếp chiêu âm luật của nhạc thánh không? Có gì mà không dám?
Đây là Linh nhạc. Tiếp theo đây, xin gửi tặng mọi người một bài Chết cũng phải yêu. Chết cũng phải yêu. Chết cũng phải yêu. Không dốc hết tâm can thì không sướng. Tình cảm sâu đậm chỉ có như vậy mới đủ để giải bày. Mặc kệ người đời khen hay chê, chỉ cần em dũng cảm đi theo anh. Khúc nhạc kỳ lạ quá. Cái tên phế vật không ra gì này cũng xứng nói là hiểu âm luật sao? Toàn lời lẽ thô thiển, yêu yêu đương đương, cũng xứng nói là hiểu âm luật ư? Nhạc này tuy quái dị, nhưng ca từ dễ hiểu, có cảm giác muốn cùng hát vang một bài ghê. Thứ nhạc này muốn lên sân khấu hát cùng quá đi. Không được, mình là thục nữ. Không được, không được, phải giữ ý tứ. Kỳ huynh, mau lên. Kỳ Tuấn đã bắt được tông giọng rồi. Điện hạ chớ hoảng, để ta xử lý hắn. Ngươi đã thành công chọc giận ta rồi đấy. Bây giờ để ta cho các người mở rộng tầm mắt. Thế nào mới là âm luật chân chính? Thế nào mới gọi là âm nhạc? Diệp Phàm, mau dừng tay. Diệp Phàm ca ca, đừng kích động. Muốn so xem loa ai to hơn chứ gì. Khoản này thì ta chưa ngán ai bao giờ. Để cho ngươi được mở mang kiến thức về buổi hòa nhạc của thế giới tương lai. Cùng dàn loa trị giá cả triệu đô này. Đến đoạn cao trào rồi đây. Có những kỳ tích phải tin tưởng mới có thể tồn tại. Chết cũng phải yêu. Không yêu đến tận cùng thì không sướng khoái. Tình cảm sâu đậm chỉ có như vậy mới đủ để giải bày. Chết cũng phải yêu. Không khóc đến khi mỉm cười thì không sướng khoái. Vũ trụ hủy diệt, trái tim vẫn còn. Diệp Phàm, đợi ta. Đây là loại âm luật quái quỷ gì vậy? Lại không hề chịu ảnh hưởng bởi tiếng đàn của ta. Là nhạc điện tử. Đồ phế vật. Ngươi đúng là một tên vô dụng. Đến cả một tên phế vật ngũ âm không đầy đủ mà cũng đánh không lại. Nuôi ngươi tốn cơm tốn gạo. Thái tử, mời ngài xin lỗi Thái tử Phi. Ngươi, xin lỗi mau. Xin lỗi. Bản Thái tử, sai rồi. Ngươi cứ đợi đấy cho ta. Ngươi giết ta đi. Đàn của ta đứt rồi. Đạo tâm của ta cũng tan nát rồi. Giết ta đi. Cho ta một cái chết thống khoái đi. Ngươi có muốn làm ra thứ âm nhạc mà người trong thiên hạ đều yêu thích không? Thứ âm nhạc quốc dân ai cũng mê mẩn ấy. Tại hạ cho rằng âm nhạc là thứ thuần khiết. Bất kể là phàm phu tục tử hay là lê dân bách tính đều có tư cách thưởng thức âm nhạc. Ngươi không phải là nhạc thánh sao? Có muốn lưu danh sử sách, làm người tiên phong, thực hiện những việc chưa ai từng làm, tạo ra âm nhạc dành cho bách tính. Hóa ra là vậy. Hóa ra là vậy. Ta ngộ ra rồi. Ta ngộ ra rồi. Tiên sinh, xin hãy dạy ta. Đây là tuyển tập nhạc pop thịnh hành. Diệp Phàm hắn vẫn ổn chứ? Hắn sống dai lắm. Tạ Uyển Nhu, nàng đứng đây đợi ta để làm nhục bản thái tử hả? Ta nói cho nàng biết, chuyện ngày hôm nay sẽ không kết thúc đơn giản thế đâu. Nàng là người mà ta đã nhắm trúng. Nàng chạy không thoát đâu. Con gái à? Con không biết đâu. Hôm nay Tiểu Phàm đã làm cho Tạ gia chúng ta nở mày nở mặt lắm đấy. Là Tạ Uyển Nhu phải không? Nghe nói cô muốn gặp vị cao nhân về thuật tạo giấy kia. Người đã đợi sẵn ở đằng kia rồi. Diệp Lan Quân, hôm nay ngươi vì ta mà đắc tội với thái tử, hắn sẽ không buông tha cho ngươi đâu. Không phải như vậy đâu. Thái tử Phi, cô hiểu lầm rồi. Ta chỉ là không muốn một người như cô, dịu dàng chu đáo, thông minh hiểu chuyện, lại thấu hiểu lòng người, lại bị chính phu quân của mình hiểu lầm. Nhưng mà yên tâm đi Thái tử Phi, những lời ta nói đều là thật lòng. Đừng gọi ta là Thái tử Phi nữa. Chỗ riêng tư, cứ gọi ta là Lý Mộng Xuân.
Lý Mộng Xuân. Tên đẹp thật đấy. Không ngờ khuê danh của cô lại thơ mộng đến thế. Tên có đẹp đến đâu cũng khó mà được người đời biết đến. Từ xưa đến nay, dù là khai quốc hoàng hậu cũng khó lòng lưu lại sử sách tên họ thật của mình. Lưu danh sử sách sao? Chuyện nhỏ. Để ta dạy cô sinh con nhé. Dạy ta sinh con. Ngươi là nam nhân mà. Đương nhiên rồi. Cho dù thái tử có biết, hắn cũng phải cảm ơn ta thôi. Có điều ta sẽ không để hắn biết đâu, vì ta muốn công lao này hoàn toàn thuộc về một mình cô. Khoan đã. Thủ thuật sản phụ khoa thực dụng. Cô cầm lấy cuốn sách này, mượn danh tiếng nhà họ Lý, tuyên truyền ra ngoài, có thể giúp đại tràng tỷ lệ sống sót của phụ nữ khi sinh nở tăng lên đến 7-8 phần. 7-8 phần ư? Phụ nữ đại tràng tỷ lệ sinh nở thành công chỉ có 4-5 phần thôi. Cuốn sách này nếu truyền ra ngoài, chẳng phải là lập địa thành thánh, công đức ngàn thu sao? Ý người nói là cái sinh con này hả? Chứ sao nữa? Chẳng lẽ cô muốn cả đời này đều sống dưới cái bóng của đàn ông sao? Không muốn gây dựng sự nghiệp riêng à? Cô cầm lấy cuốn sách này, áp dụng vào thực tế đi. Đừng nói là thái tử, ngay cả bệ hạ cũng phải nhìn sắc mặt cô đấy. Phụ nữ là phải dựa vào chính mình. Không được, vật này quá quý giá, ta không thể nhận. Vì ta tin cô, tin rằng cô là một người phụ nữ lương thiện, đúng không? Bây giờ ta đã đắc tội với thái tử, kẻ thù chạy đầy đường, chắc cũng chẳng sống được bao lâu nữa. Cuốn sách này ở trong tay cô sẽ phát huy tác dụng lớn nhất. Không tin là cô không động lòng. Có nhà họ Lý giúp đỡ, ngũ tính thất vọng này mình đã nắm được một nửa rồi. Đến lúc đó, kịch hay cũng nên mở màn rồi. Ta, Thái tử Phi, hãy coi như là vị phụ nữ trong thiên hạ đi. Vì ta, nhận lấy đi. Diệp Phàm, ngươi yên tâm, nếu cuốn sách này là thật, thì dù trời có sập xuống, Lý Mộng Xuân ta sẽ gánh cho ngươi. Trưởng nữ Tạ gia, Tạ Uyển Nhu, tham kiến Thái tử Phi. Tạ Uyển Nhu phải không? Ta nhớ kỹ cô rồi. Người đàn ông của cô phải đối đãi cho tốt. Nếu hắn xảy ra chút sơ suất nào, Lý Mộng Xuân ta sẽ diệt sạch cả nhà họ Tạ. Thái tử Phi, ta cảnh cáo cô, đây không phải thương lượng, mà là thông báo. Diệp Phàm này Lý Mộng Xuân ta bảo kê rồi. Cho dù ông trời có xuống đây, cũng không cản được đâu. Là ta nói đấy. Cô ở bên ngoài liều mạng bị thương. Kết quả người đàn ông của cô đã lo liệu xong xuôi. Cả thái tử lẫn thái tử Phi. Câm miệng. Mùi giấm chua nồng nặc quá. Trong lòng cô chắc đang dậy sóng rồi chứ gì. Tiếc là chuyện này chẳng phải do Tạ Ma đầu cô tự chuốc lấy sao. Ta làm vậy là vì kế hoạch, vì đại cục. Nếu có thể khiến vị thần nhân chế ra thuật tạo giấy kia làm việc cho ta, thì một gã đàn ông có xá gì. Người đàn ông của cô tới rồi kìa. Phu nhân, sao nàng lại tới đây? Nàng lo cho ta hả? Phu nhân, sao nàng lại tới đây? Nàng lo cho ta hả? Đương nhiên là lo cho ngươi rồi. Lo ngươi sẽ làm hỏng kế hoạch của ta. Thế thì ta cảm động rớt nước mắt luôn. Buông ra. Sao lại giận rồi? Chẳng phải nàng bảo ta hốt Dương phu nhân sao? Ta không những hốt được Dương phu nhân, mà tiện tay hốt luôn cả Thái tử Phi rồi. Nàng thấy ta có đỉnh không? Dơ bẩn, phu nhân. Nàng nói thế là hơi quá đáng rồi đấy. Nàng có biết ta đau khổ thế nào không? Đau khổ? Ta thấy ngươi đang sướng rơn thì có. Đó chính là đích nữ Lý gia trong ngũ vọng thất tính đấy. Đệ nhất mỹ nhân đại càng đời trước. Diệp Phàm à Diệp Phàm, ta đúng là đã coi thường ngươi rồi. Cô định qua cầu rút ván à? Nhiệm vụ của ngươi kết thúc rồi. Từ giờ cứ ngoan ngoãn ở yên bên cạnh ta. Nếu còn dám trêu hoa ghẹo nguyệt thì ta cũng không tha cho ngươi đâu. Phu nhân, nàng ghen rồi à? Ngươi mà cũng xứng sao? Nhưng mà phu nhân này, hình như nàng nói nhiều hơn rồi đấy. Lát nữa ta phải đi gặp một vị quý nhân. Ngươi tốt nhất nên tránh xa một chút. Vậy ta xin về phủ trước. Tắm gội sạch sẽ đợi nàng. Phu nhân,
Trò vui đã bắt đầu rồi. Người tới là ai? Giọng nói này nghe thật quen tai. Tạ gia đích nữ Tạ Uyển Nhu tham kiến tiên sinh. Thì ra là nữ ma đầu của Tạ gia. Tìm lão phu có việc gì chăng? Giảng bối muốn thỉnh tiên sinh tương trợ, giúp cho Tạ gia chúng ta thuận lợi thăng tiến trở thành thế gia. Cô hãy mặc y phục phía trước cho chỉnh tề, rồi hãy thưa chuyện với lão phu. Tiền bối, ngài xem ta là hạng người phù phiếm đó sao? Sao nào? Cô không bằng lòng ư? Tiền bối nếu muốn khước từ, có thể nói thẳng. Nếu như chấp thuận, tất sẽ được đãi ngộ xứng đáng. Vậy ngươi thử nói xem, ta giúp ngươi thì có lợi lộc gì? Tiền bối chỉ cần trong đại điển tại Vạn Long Tự, thay Tạ gia chúng ta nói vài lời tốt đẹp, giúp Tạ gia thuận lợi thăng lên hàng thế gia. Ta ắt có hậu tạ. Thế gia quan trọng đến vậy sao? Đối với ta, vô cùng quan trọng. Vậy ngươi nguyện ý trả cái giá thế nào? Bất cứ giá nào, kể cả bản thân ngươi sao? Tiền bối, giảng bối đã thành thân rồi. Thành thân thì cũng có thể hòa ly. Ta biết nàng và tên tiểu tử Diệp Phàm kia chẳng qua chỉ là lợi dụng lẫn nhau mà thôi. Ta nói có đúng không? Nàng do dự rồi. Nàng đang do dự điều gì? Ta hỏi nàng một câu. Nàng thật sự có lòng với Diệp Phàm sao? Chỉ cần nàng bằng lòng làm phu nhân của ta, ta có thể giúp nàng báo thù, thậm chí giúp ngươi lật đổ Đại Càn. Mà ngươi chỉ cần sát hại Diệp Phàm. Thế nào? Nhất quyết phải trừ khử Diệp Phàm sao? Phải, ngươi chính là Tạ Ma Đầu. Đã có 6 đời phu quân bỏ mạng rồi, thêm một đời nữa cũng đâu có gì khó khăn. Phu nhân à, phu nhân, nàng sẽ lựa chọn thế nào đây? Là vì báo thù mà sát hại ta, hay là lựa chọn ta? Hiện tại ta đã bày bố thành công, nhưng lại chẳng biết phải cùng nàng chung sống ra sao. Nếu nàng thật lòng đối đãi với ta, ta có thể tha thứ cho nàng. Nhưng nếu nàng buông bỏ ta, thì duyên phận đôi ta từ nay chấm dứt. Phu nhân, mong rằng đừng khiến ta thất vọng. Tiền bối, lựa chọn của giảng bối là... Tiền bối, lựa chọn của giảng bối là... Sao đến lúc then chốt lại mất tín hiệu rồi? Ta ghét nhất là phải lựa chọn. Lựa chọn của ta là ta muốn tất cả. Diệp Phàm đã qua, thử thách của ta, đó chính là phu quân của ta. Một ngày là chồng, cả đời là chồng. Nếu ngươi chịu quy phục ta, ta sẽ tha cho ngươi một mạng. Bằng không thì... Người đâu? Chủ nhân, người đang nhìn gì thế? Không có gì. Ta còn tưởng cô quên ta rồi chứ. Sao có thể chứ? Ta đã hoàn toàn thu phục được Bạch Liên giáo rồi. Khi nào chúng ta đánh vào hoàng thành, làm thịt tên cẩu hoàng đế kia? Không vội, cứ để đạn bay một lúc đã. Pháp khí thật tinh xảo. Quả là xảo đoạt thiên công. Ngươi biết đây là cái gì không? Không biết. Nhưng mà nó có thể truyền âm ngàn dặm. Quả thực là một sự tồn tại vô cùng ghê gớm. Ít nhất thì Thanh Phong quán của ta cũng không có bảo vật như thế này. Chúng ta lộ tẩy rồi, phải hành động ngay bây giờ. Nàng chắc chứ? Bệ hạ cũng tới rồi. Mọi chuyện đã bại lộ. Ta còn lựa chọn nào khác sao? Kẻ này biết kim thiền thoát xác, đã đẩy chúng ta lên đầu sóng ngọn gió rồi. Nếu không hành động ngay thì sẽ không còn cơ hội nữa đâu. Nàng đúng là kẻ điên mà. Đến lúc đó, nếu ta ốc còn không mang nổi mình ốc, ngươi hãy giúp ta bảo vệ Diệp Phàm. Là ta đã hứa với chàng ấy, giữ cho chàng ấy một mạng là được. Phụ thân, vật này là thật sao? Chuyện này hệ trọng lắm đấy. Con gái, con lấy nó ở đâu ra? Là một vị cao nhân ban tặng. Không thể tin được. Cuốn sách này có thể cứu vớt muôn dân khỏi cảnh dầu sôi lửa bỏng, cũng có thể giúp Lý gia ta hưng thịnh ngàn năm. Mau đưa ta đi gặp ngài ấy. Nhưng mà người này đã đắc tội với thái tử. Đắc tội thái tử ư? Chỉ dựa vào công lao của cuốn sách này, đừng nói là đắc tội thái tử. Ta thấy có đổi thái tử khác cũng chẳng thành vấn đề. Người đó là ai? Lão phu chống lưng chắc rồi. Mẫu thân, mẫu thân, người có thể bảo vệ Diệp Phàm ca ca được không? Con gái ngoan, con nói gì vậy chứ?
Có mấy món mỹ phẩm thần thánh này, Dương gia ta chắc chắn sẽ dốc toàn lực tương trợ. Đến lúc đó, Dương gia chúng ta ắt sẽ hưng thịnh ngàn năm. Tuyệt quá mẫu thân ơi. Cũng nhàn nhã gớm nhỉ. Ngươi có biết phu nhân của ngươi đang làm một chuyện tày đình không? Chuyện tày đình gì? Đâu đến lượt một tên ở rễ như ta xen vào. Ngươi khiến ta không thể nhìn thấu được. Nếu để cô nhìn thấu, chẳng phải ta bị cô nhìn sạch sành xanh sao? Phu thê các người nói năng thật đáng ghét. Nói thật cho ngươi biết, phu nhân của ngươi muốn mượn danh nghĩa dân bảo vật để đưa Tạ gia lên hàng thế gia, thoát khỏi sự đeo bám của thái tử. Nhưng nước đi này, hoặc là phải được Nho, Thích, Đạo, Tam gia công nhận, hoặc là phải được bảy đại thế gia gật đầu. Ngươi có biết không? Cũng có nghe qua. Đáng tiếc, cô ta không làm được đâu. Thái tử sẽ không đồng ý. Thậm chí, Chu Vạn Long cũng sẽ không đồng ý. Nền móng Tạ gia vẫn còn quá mỏng manh. Cho nên, cô ấy định liều mạng xông vào sinh tử quan, liên tục khiêu chiến bảy đại thế gia và lôi đài của Tam giáo, dùng vũ lực cưỡng ép đưa Tạ gia thăng lên hàng thế gia. Đúng là kẻ điên. Phải đấy, là một kẻ điên. Trước khi đi cô ấy đã dặn, bảo ta đưa ngươi rời khỏi đây. Một khi cô ấy thất bại, sẽ không ai bảo vệ được ngươi nữa. Phải rồi, lần trước ta ra tay cũng là do cô ấy cầu xin ta. Cái gì? Phu nhân à phu nhân, nàng giấu kỹ thật đấy. Đi thôi, gia nhập Thanh Phong quán của ta. Nể mặt nữ ma đầu kia, ta sẽ bảo vệ ngươi chu toàn. Khỏi cần. Thánh nữ đạo gia Lãnh Mộng Giao đúng không? Có hứng thú làm thị nữ cho ta không? Bên cạnh ta đang thiếu một người. Tiểu tử ngươi giáng đầu rồi à? Muốn Lãnh Mộng Giao ta làm thị nữ cho ngươi sao? Ngươi có tư cách đó sao? Có hay không thì lát nữa hẳn nói. Cô nói xem. Đạo gia đang tìm kiếm cao nhân biết thuật tạo giấy. Chuyện này không phải bí mật. Người đó chính là ta. Đừng ngạc nhiên. Chút thuật tạo giấy cỏn con không cứu được một Thanh Phong quán đang ngày càng sa sút đâu. Các người cần tìm lối đi riêng, giành lại sự công nhận của bách tính thường dân. Thuật tạo giấy không được sao? Thuật tạo giấy nhắm vào là giới trí thức, mà đệ tử Thanh Phong quán các cô đa phần là dân thường. Dân thường quan tâm nhất điều gì? Cái họ quan tâm là có cơm ăn hay không, có muối dùng hay không. Ngươi có cách sao? Đương nhiên rồi. Bạch Liên giáo tân nhiệm giáo chủ, được làm thị nữ cho chủ nhân là phúc khí 8 đời cô tu được đấy. Ngươi, nếu ta ban cho đạo gia các cô một loại giống tốt, có thể khiến sản lượng lương thực tăng lên gấp hàng chục lần. Cô nói xem Thanh Phong quán các cô còn có thể hưng thịnh được không? Nếu quả thực như vậy, Thanh Phong quán của ta sẽ hưng thịnh tột bậc, sánh ngang với quốc giáo. Ta tặng cô một bí thuật có thể giúp cô biến muối mỏ có độc trở thành thứ muối trắng tinh như tuyết, loại muối chỉ dành cho hoàng gia. Lúc đó Thanh Phong quán các cô sẽ thế nào? Vạn dân kính ngưỡng, tiếng thơm muôn đời. Những điều cô vừa nói, ta đều có thể làm được. Cô định cảm ơn ta thế nào đây? Vậy ta nguyện làm nô tỳ hầu hạ ngài. Đây là lúa nước lai tạo. Một mẫu có thể thu hoạch hàng ngàn cân. Hàng ngàn cân ư? Còn đây là ngô. Một mẫu cũng thu hoạch được hàng ngàn cân, nhưng lại không kén đất. Đất núi cũng trồng được. Đất núi cũng trồng được sao? Còn đây là khoai lang. Thứ này còn lợi hại hơn nhiều. Không những không kén đất, mà một mẫu có thể thu hoạch hàng vạn cân. Cái gì? Hàng vạn cân ư? Đây là kỹ thuật chế tạo muối. Mặn thật. Thấy sao hả? Tại sao ngài không lấy ra sớm hơn? Nếu ngài lấy ra sớm hơn một chút, thì cha mẹ ta đã không phải chết. Biết bao nhiêu sư huynh đệ ở Thanh Phong quán cũng sẽ không bị chết đói. Tại sao ngài không lấy ra sớm hơn chứ? Tại sao? Xin lỗi, ta thất lễ rồi. Khóc lóc sướt mướt thế kia, còn ra dáng thánh nữ gì nữa. Vô Lượng Thiên Tôn, từ nay về sau, hàng vạn đệ tử Thanh Phong quán chúng ta thề chết đi theo tiền bối. Nếu làm trái lời thề này, trời tru đất diệt, vạn kiếp bất phục. Đừng gọi ta là tiền bối, sau này cứ gọi ta là công tử. Vâng.
Thưa công tử, đi thôi. Đi gặp phu nhân của ta nào. A-di-đà Phật. Chùa Vạn Long ta lập tự đến nay đã được 230 năm. Hôm nay, cuối cùng cũng có vinh hạnh có được một món Phật bảo lưu ly, nên đặc biệt tổ chức lưu ly đại điển này. Hôm nay các vị thế gia đã đến dâng lễ chúc mừng. Lão nạp xin bái tạ chư vị tại đây. Nhắc đến món Phật bảo lưu ly này, nhà họ Tạ công lao không nhỏ đâu. Đâu có, Kim Trì trưởng lão, ngài quá khen rồi. Tuy nhiên, đại ân này, chùa Vạn Long ta cũng không thể không có chút lòng thành. Lão nạp đề nghị tiến cử nhà họ Tạ thăng cấp lên hàng thế gia. Chư vị có đồng ý không? Ta không đồng ý. Ta phản đối. Chư vị đừng hiểu lầm. Đại càng có được việc thăng cấp thế gia mới lần này. Điều đó chứng tỏ điều gì? Chứng tỏ Giang Sơn đại càng ta vững như bàn thạch, xã tắc hưng thịnh a. Nhưng cái gọi là Phật bảo lưu ly này, bản thái tử thấy rằng chẳng qua cũng chỉ là loại lưu ly tầm thường mà thôi, chẳng có tác dụng gì lớn. Chư vị thấy sao hả? Vậy ý của thái tử điện hạ là thứ này là đồ giả sao? Vậy Tạ cô nương, cô cảm thấy thứ này chắc chắn là hàng thật sao? Thái tử điện hạ, xin hãy cẩn trọng lời nói. Vật này đã được các vị cao tăng chùa Vạn Long đích thân kiểm chứng, xác định là Phật bảo lưu ly, không thể nghi ngờ. Kim Trì trưởng lão, bất kể bảo vật này là thật hay giả, thì cũng chỉ là vật dung tục mà thôi. Thứ thật sự khiến Phật đạo hưng thịnh chính là giáo nghĩa của chùa Vạn Long. Liễu Sơn, thần ở đây, dâng món quà bản thái tử chuẩn bị cho chùa Vạn Long mang lên đây. Tuân lệnh. Kim Trì trưởng lão, đây là Phật kinh. Bản thái tử đã cho người thu gọn nó vào trong một cuốn sách nhỏ nhắn này. Sách ư? Lại có cuốn sách nhỏ gọn đến thế sao? Kim Trì trưởng lão có điều chưa biết. Lão phu đã nghiên cứu chế tạo ra loại giấy mới này, bề mặt láng mịn như ngọc, dễ dàng viết chữ. Quan trọng nhất là tiện mang theo bên người. Sau này kinh điển của chùa Vạn Long có thể dùng vật này truyền bá khắp đại càng. Đây quả là công đức vô lượng nha. Diệu, tuyệt diệu. Loại sách này chắc chắn sẽ giúp Phật môn Hoàng Dương Phật Pháp trợ lực gấp trăm lần. A-di-đà Phật. Đại công đức. Thái tử thật là đại công đức. So với món đồ Tạ gia dâng lên kia thì đúng là một trời một vực a. Tạ Uyển Nhu, bản thái tử cho ngươi một cơ hội. Bỏ tên chồng vô dụng của ngươi đi. Ta sẽ cho ngươi cơ hội thăng cấp thế gia. Bằng không, ái chà chà, đông vui quá nhỉ. Ta đã bảo chàng đi rồi mà. Sao chàng lại quay lại đây? Tạ gia chúng ta thăng cấp thế gia, chuyện lớn như vậy, sao ta có thể bỏ đi được chứ? Chàng không nên quay lại. Ta chỉ coi chàng là tấm bia đỡ đạn thôi. Ta đang lợi dụng chàng đấy. Nhưng mà ta lo cho nàng. Chúng ta là phu thê mà, đúng không? Diệp Phàm, tên con buôn thấp hèn kia, ở đây đến lượt ngươi lên tiếng sao? Chàng ấy là phu quân của ta, đương nhiên là có tư cách rồi. Kim Trì trưởng lão, ngài có hài lòng với cuốn Phật kinh này không? Đương nhiên rồi, đây chính là lợi khí Hoàng Dương Phật Pháp, vô cùng đắc lực, quý giá vô cùng. Hơn nữa, giá trị của nó còn ăn đứt cả xá lợi. Thì ra là vậy, coi như tiểu tử ngươi biết điều đấy. Chuyện thăng chức hôm nay không thành thì thôi bỏ đi, Âu cũng là ý trời. Tuyệt đối đừng gì chuyện cỏn con này mà đắc tội với Vạn Long tự và thái tử. Như vậy không tốt cho chàng đâu. Vậy để ta khiến bọn họ phải khóc lóc cầu xin ta. Tối nay nàng đấm bóp vai cho ta nhé, được không? Được. Nếu chàng làm được, ta sẽ đồng ý với chàng. Còn nếu chàng không làm được, ta sẽ giết chàng, rồi tự sát theo. Kim Trì trưởng lão, có thể cho ta mượn xem Phật kinh một chút không? A-di-đà Phật. Đương nhiên là được. Là đồ giả. Nghiệt chướng. Muốn chết à? Nghiệt chướng. Chán sống rồi sao? Tạ Uyển Nhu, ngươi có biết mình đang làm cái gì không? Ngươi đang coi thường Vạn Long tự sao? Hay là nói Tạ gia các người đang khinh nhờn Vạn Long tự là do ta sai bảo đấy? Thả chàng ấy đi. Không đời nào
Tạ Uyển Nhu, bản thái tử cho ngươi một cơ hội. Giết tên Diệp Phàm này đi. Ta sẽ bảo Kim Trì trưởng lão nể mặt bản thái tử. Chuyện cũ bỏ qua. Con gái ơi, nó gây ra họa tại đình như thế, đừng làm loạn nữa, còn không mau giết nó đi. Đúng đó muội không nghĩ cho bản thân thì cũng phải nghĩ cho Tạ gia chúng ta chứ. Tạ gia thì liên quan quái gì đến ta? Tạ Uyển Nhu ta chính là một nữ ma đầu. Đã không thương lượng được, vậy thì chúng ta nói chuyện bằng nắm đấm đi. Kim Trì trưởng lão, hôm nay chuyện Tạ gia chúng ta thăng chức. Ông đồng ý cũng phải đồng ý, mà không đồng ý cũng phải đồng ý. Bằng không, ta không ngại để Vạn Long tự này máu chảy thành sông đâu. Ngươi điên rồi. Đúng vậy thái tử. Chuyện này không liên quan đến Tạ gia chúng ta. Xin thái tử minh xét. Tạ Uyển Nhu, ta biết ngay là ngươi còn giấu nghề mà. Nhưng mà ngươi vẫn đánh giá quá cao bản thân mình rồi. Trụ trì, ra tay đi. A Di Đà Phật. Thí chủ, bể khổ vô biên, quay đầu là bờ. Kiếm của ta cũng chưa chắc đã cùng đâu. Chàng mau đi, đừng quay lại nữa. Đàn ông đang bàn việc lớn, đàn bà con gái chen mồm vào làm gì? Chàng... Kim Trì trưởng lão, ngài bớt giận. Cuốn Phật kinh ta vừa xé nát, chỉ ghi chép tiểu thừa Phật Pháp mà thôi. Nhưng Phật đạo muốn phát dương quang đại thì bắt buộc phải là đại thừa Phật Pháp mới được. Đại thừa Phật Pháp, không sai. Phật kinh bắt nguồn từ Tây phương cổ đại, vốn viết bằng tiếng Phạn, trải qua thời đại biến thiên. Xin hỏi, chùa Vạn Long chúng ta còn bao nhiêu tăng nhân nắm vững tiếng Phạn để kinh văn phiên dịch ra được chuẩn xác đây? Nếu như hiểu sai kinh điển chùa Vạn Long, xuyên tạc chân ý của Phật Đà, Kim Trì trưởng lão, ngài có biết lỗi lầm trong đó lớn thế nào không? Phật Pháp của chùa Vạn Long sớm đã tàn khuyết không chịu nổi. Nếu cứ mạo muội truyền thừa, chắc chắn tai họa khôn lường. Dám hỏi thí chủ, có hiểu tiếng Phạn không? Ta đương nhiên là không biết rồi. Hóa ra là nói mồm không bằng chứng à. Nhưng ta nắm giữ bộ Phật kinh hoàn chỉnh. Đây là Kim Cang kinh bản đầy đủ, Niết Bàn kinh 400 quyển, Bồ Tát kinh 360 quyển, Hư Không Tạng kinh 20 quyển, Thủ Lăng Nghiêm kinh 30 quyển. Niết Bàn kinh lại là Niết Bàn kinh thật sao? Cái này Bồ Tát kinh. A Di Đà Phật. Lão nạp từng nghe danh những kinh văn này, nhưng chưa từng có duyên diện kiến. Không biết vị thí chủ này có thể cho lão nạp xem qua một chút không? Đương nhiên là được. A Di Đà Phật. Là chân kinh của Phật tổ A. Không sai, đúng là Phật kinh rồi. Lại còn có cả bản dịch nữa. A Di Đà Phật. Sao ngươi lại có được những Phật kinh quý báu này? Đương nhiên là do phu nhân nhà ta không quản ngại gian khổ, từ Tây phương cực lạc thỉnh về đấy. Không thì ngươi nghĩ ở đâu ra? Ta đi bao giờ? Đi rồi. A Di Đà Phật. Nữ thí chủ sao không nói sớm? Suýt chút nữa là gây ra hiểu lầm rồi. Có những cuốn Phật kinh này, chùa Vạn Long ta nhất định 100% ủng hộ Tạ gia thăng cấp. Đa tạ Kim Trì trưởng lão. Cho dù có chùa Vạn Long ủng hộ các ngươi thì đã sao? Nho gia và Thanh Phong quán liệu có ủng hộ các ngươi không? Đạo môn Thanh Phong quán cũng phải nhìn sắc mặt ta thôi. Đạo gia Thanh Di đến. Không biết Thanh Di đạo trưởng từ xa tới, bản thái tử tiếp đón chậm trễ rồi. Không dám. Xin hỏi, ai tên là Diệp Phàm thế? Chính là hắn. Thanh Di đạo trưởng, có thể ngài không biết. Hắn vừa mới nói muốn đạo gia các người phải nhìn sắc mặt hắn mà hành sự. Thế này thì quá đáng lắm rồi. Quả thực là không để đạo gia các người vào trong mắt đâu. Quá đáng. Thanh Phong quán tuyệt đối sẽ không vì cái lợi nhỏ nhoi như đầu ruồi mà bán rẻ tôn nghiêm. Mấy trò giặt giảnh đó của chàng căn bản không lừa được họ đâu. Sao nàng lại cứ thế này? Không tin tưởng vi phu thế nhỉ? Nhưng mà phu nhân, hôm nay nàng cứ chống mắt lên mà xem, ta sẽ làm thế nào để chống lưng cho nàng. Tạ Uyển Nhu, lần này cô gặp rắc rối to rồi. Cha nhìn xem, tên Diệp Phàm này chính là sao chổi của Tạ gia chúng ta đấy. A Di Đà Phật. Thanh Di đạo trưởng, Diệp Phàm là quý khách của chùa Vạn Long ta, vẫn mong nể mặt lão nạp
Mà mau rời đi đi. Cái đồ trọc như ông thì có mặt mũi gì? Ông. A-di-đà Phật. Thanh Di đạo trưởng, Diệp Phàm đối với chùa Vạn Long ta rất quan trọng. Hắn quan trọng với chùa Vạn Long các ông, thì với Thanh Phong quán ta cũng quan trọng không kém. Chuyện này Diệp tiền bối, để ngài chịu ấm ức rồi. Diệp tiền bối, để ngài chịu ấm ức rồi. Ông chính là Thanh Phong quán trùm sò đương nhiệm. Thanh Di đạo trưởng hả? Diệp tiền bối, ngài không thể nói thế. Ngài nói làm ta xấu hổ chết mất. Ta đâu dám nhận là Thanh Phong quán trùm sò gì chứ. Sau này ngài mới chính là đại ca của Thanh Phong quán ta. Thanh Di đạo trưởng, thế này không đúng đâu. Đúng. Thế này không hợp lý. Ta đã bảo mà. Ta thấy chỉ có ngài làm sư tổ của chúng ta mới xứng. Ngài thấy thế nào? Cái này thế có thiệt thòi cho ông quá không đấy? Không đâu. Bảo vật ngài ban cho Nghiệt Đồ chúng ta đều xem qua rồi. Đó chính là thứ mà Thanh Phong quán thiếu thốn nhất. Từ nay về sau, cả cái Thanh Phong quán này đều nhất nhất nghe theo ngài. Vậy chuyện Tạ gia thăng cấp lên thế gia, Thanh Phong quán ta tán thành. Chuyện này Thái tử điện hạ, ngươi cũng nghe thấy rồi đấy. Hiện tại 3 nhà Nho, Thích, Đạo đã có 2 nhà tán thành rồi. Vậy Tạ gia chúng ta về việc thăng cấp lên thế gia, chẳng phải đã đóng thuyền rồi sao? Chùa Vạn Long, Thanh Phong quán, được. Là các người ép bản Thái tử Liễu Sơn. Ông là đại nho sĩ mới thăng cấp của Nho gia. Về chuyện Tạ gia thăng cấp lên thế gia, ông có ý kiến gì khác không? Nghĩ cho kỹ rồi hãy trả lời. Chuyện này, Thái tử điện hạ, lão phu trước đây chịu ơn trọng đãi của Tạ gia. Nay Tạ gia thăng cấp thế gia, lão phu tự nhiên không thể chối từ. Ngươi, các vị thế gia, chẳng lẽ các người cũng đồng ý sao? Ta cho rằng Tạ gia xứng đáng thăng cấp. Ta cũng thấy vậy. Tạ gia xứng đáng thăng cấp. Ta cũng thấy Tạ gia xứng đáng thăng cấp. Các người, Hoàng thượng giá lâm, thần tham kiến bệ hạ. Nếu như Nho, Thích, Đạo cộng thêm 7 đại thế gia đều đồng ý Tạ gia thăng cấp thế gia, vậy chấm xin chúc mừng Tạ gia trước trở thành đại thế gia thứ 8 của Đại Càn ta. Phụ hoàng đều đứng dậy cả đi. Tạ ơn bệ hạ. Ngươi chính là Tạ Uyển Nhu sao? Nay Tạ gia đã thăng cấp thế gia. Theo quy định, trẫm có thể đáp ứng ngươi một yêu cầu. Nói đi, ngươi muốn gì? Thần nữ muốn một người đàn ông. Liễu Thanh Yên. Tốt. Con làm tốt lắm. Không ngờ nha, con không những né được thế cục chết chắc một cách hoàn hảo, mà còn thành công cưa đổ được nữ ma đầu. Đúng là không hổ danh con trai ta. Cha có biết Liễu Thanh Yên không? Con hỏi chuyện này làm gì? Tạ gia chưa nói với con à? Cha còn cười được nữa. Chưa? Cũng phải thôi. Chuyện này đúng là khó nói. Nhưng để cha nói cho con nghe. Đàn ông ấy mà, trên đầu có chút sắc xanh, cũng chả là cái đinh gì. Nói trọng tâm đi. Trọng tâm à? Làm gì có trọng tâm nào? Cái vòng tròn thế gia muôn việc này ấy mà. Trong giới này chẳng có bí mật gì sất. Tạ Uyển Nhu trước đây có một vị hôn phu, được xưng tụng là thiên hạ đệ nhất soái ca gì đó. Tất nhiên là không đẹp trai bằng con trai ta rồi. Sau đó ấy à, hắn đá Tạ Uyển Nhu vào cung rồi. Vào cung ư? Đi làm thái giám rồi. Nó bé cái mồm thôi. Chuyện này không được để lộ ra ngoài. Con tự biết là được rồi. Con bây giờ đã là phu quân, đành chính ngôn thuận của Tạ Uyển Nhu rồi. Tự mình cha ăn đi. Con trai à, đừng quên thu phục Tạ Uyển Nhu đấy. Cha đây vẫn đang chờ. Bế cháu nội đây này. Phụ hoàng, tại sao người lại đồng ý cho Tạ gia thăng cấp lên thế gia? Như vậy chẳng phải con sẽ mãi mãi không có được Tạ Uyển Nhu sao? Hoàng nhi, con quá non nớt rồi. Con tưởng rằng 2 nhà Phật và Đạo sẽ không ủng hộ 7 đại thế gia khác hay sao? 7 đại thế gia? Hoàng nhi à, con quá nóng vội rồi.
Kỹ thuật tạo giấy vừa xuất hiện chính là tuyệt đường sống của các thế gia. Con nghĩ bọn họ sẽ để con được toại nguyện sao? Bọn họ không đàn hạt con, đã là nhân từ lắm rồi. Nhưng con chẳng phải có công sao? Việc này ai làm cũng được, nhưng duy chỉ không thể là hoàng thất đứng ra làm. Đại càng ta và các thế gia cùng chia sẻ thiên hạ. Nếu không có sự ủng hộ của thế gia, cái ghế thái tử này của con có ngồi vững được không? Vậy hiện giờ con phải làm sao? Không cần vội, chậm, tự có tính toán. Tạ Uyển Nhu đối với Liễu Thanh Yên vẫn còn lưu luyến không rời. Vậy được, cứ để nô tài của trẫm xử lý cô ta. Nô tài? Uyển Nhu, đã lâu không gặp. Liễu công tử, xin hãy tự trọng. Ta biết nàng hận ta, nhưng ta cũng đâu còn cách nào khác. Ai bảo ta sinh ra đã có một gương mặt đẹp trai thế này? Thật sự là không còn cách nào, cho nên ngươi mới đồng ý sao? Xin lỗi, nhưng ta thề, ta tuyệt đối không quên lời thề ước giữa ta và nàng. Hải thệ sơn minh giữa đôi ta. Uyển Nhu à, ta vẫn luôn yêu nàng. Hoa hoét cái khỉ gì thế này? Ngươi là Diệp Phàm. Sao chàng lại ở đây? Vợ của ta đang bị kẻ khác trêu ghẹo. Làm chồng như ta lẽ nào không nên đến? Diệp Phàm, chàng nghe ta giải thích đã. Đừng nói nữa, hôn ta đi. Chàng... Uyển Nhu, xin lỗi. Là ta đến muộn rồi. Là ta vô dụng. Là ta phế vật. Đáng lẽ ta không nên đến. Khoan đã. Không cần phải giữ ta lại đâu. Hạng người như ta vốn không xứng với đại tiểu thư vừa thăng cấp của bác đại thế gia. Ta đi đây. Ta cứ tưởng đàn ông trà xanh là cùng, không ngờ lại gặp kỳ phùng địch thủ. Ngươi còn trà xanh hơn cả ta. Ta, Uyển Nhu, nàng không cần giữ ta lại đâu. Nàng có thể trả tự do cho ta. Ta đã mãn nguyện lắm rồi. Nhưng mà ta mong nàng tìm được tấm chồng tốt mà gả, chứ không phải tìm một tên phế vật bám váy đàn bà. Này, ngươi ăn nói kiểu gì đấy? Bám váy vợ thì sao nào? Ăn hết gạo nhà ngươi chắc còn hơn cái loại đi ăn bám đàn ông như ngươi. Ngươi toàn nói hiu nói vượng. Tạ Uyển Nhu, ta không mong nàng vượt qua ta, cũng không mong nàng tìm người hoa xuất chúng hơn ta. Nhưng mà cũng không thể tìm cái loại phế vật như thế này chứ. Nghe buồn cười chết đi được. Sao hả? Ý của ngươi là ngươi tài năng lắm sao? Liễu mẫu ta chính là đại càn đệ nhất tài tử năm xưa đấy. Vậy ngươi có dám so tài với ta không? Cắn câu rồi. Được, thi thì thi. Thi cái gì? Không thi gì khác. Cứ thi cái sở trường của ngươi đi. Ngâm thơ, thấy sao? Khoan đã. Uyển Nhu, nàng đừng hiểu lầm. Ta sẽ không nhân cơ hội trả thù hắn đâu. Nếu ta thắng thì bảo hắn rời xa nàng. Còn nếu ta thua, ta sẽ tự cung. Trời lớn thế, ta tự tin mà. Được, vậy lấy trăng làm đề tài. Mỗi người làm một bài thơ. Được thôi. Minh Nguyệt kỷ thời hữu, bả tử vấn thanh thiên, bất tri thiên thượng cung khuyết, kim tịch thị hà niên. Thơ hay quá. Ngã dục thừa phong quy khứ, hữu khủng quỳnh lâu ngọc vũ. Cao sứ bất thắng hàng, khởi vũ lộng thanh ảnh. Hạ tự tại nhân gian. Chuyển chu cát, để ý hộ, chiếu vô miên. Bất ứng hữu hận, hạ sự trường hướng biệt thời duyên. Nhân hữu bi hoan ly hợp, nguyệt hữu âm tình duyên khuyết. Thử sự cổ nan toàn. Đàn nguyện nhân trường cửu, thiên lý cộng thiền quyên. Đàn nguyện nhân trường cửu, thiên lý cộng thiền quyên. Thơ hay. Đương nhiên rồi. Trung thu tự. Một khi thủy điệu ca đầu của Đông Pha tiên sinh xuất hiện, thì những bài thơ khác đều thành phế phẩm. Đủ thấy hàm lượng vàng của nó cao thế nào. Phu nhân, Trung thu vui vẻ.
Phu nhân, có thích không? Đây là quà ta tặng nàng, quà mừng lễ Trung Thu. Ta nguyện múa bút vẽ nên cả thiên hạ, hứa cho nàng một đời phồn hoa. Phu nhân à, ta yêu nàng. Đủ rồi. Ngại chết đi được, còn có người ngoài ở đây mà. Phải rồi, ngươi là Liễu Thanh Yên đúng không? Thơ của ngươi đâu? Đọc ra cho ta nghe thử xem nào. Ngươi, tên tiểu tử này lấy đâu ra những câu thơ đó? Đây rõ ràng là thiên cổ tuyệt cú mà. Sao hắn có thể làm ra được chứ? Đạo thơ. Ngươi chắc chắn là đạo thơ, đúng không? Đạo thơ à? Được, vậy ngươi nghe cho rõ đây. Sang tiền minh nguyệt quang, nghi thị địa thượng sương, cử đầu giọng minh nguyệt, đê đầu tư cố hương. Thơ hay quá. Hải thượng sinh minh nguyệt, thiên nhai cộng thử thời, tình nhân oán giao dạ, cảnh tịch khởi tương tư, diệt chúc liên quan mãn, khoác y giác lộ tư, bất kham doanh thủ tặng, hoàng tẩm mộng giai kỳ. Vẫn là thơ hay. Đúng rồi, còn bài này nữa, ngươi hãy nghe cho kỹ. Yên lung hàng thủy nguyệt lung sa, dạ bạc tần hoài cận tửu gia, thương nữ bất chi dông quốc hận, cách gian do sướng hậu đình hoa. Ta có thể đạo một bài, nhưng chẳng lẽ mấy bài này đều là đạo sao? Ai mà hào phóng cho ta đạo nhiều tuyệt phẩm thế chứ? Ngươi thua rồi. Ngươi thực hiện cá cược đi. Tạ Uyển Nhu, cô hao tâm tổn trí, đưa Tạ gia thăng cấp lên hàng thế gia, chẳng phải là để được hoàng thượng đồng ý ban hôn cô cho ta sao? Đủ rồi. Chưa đủ. Cô có lỗi với ta. Năm xưa cô và mẹ cô gặp phải cướp đường, là ta đã cứu mạng hai người. Bây giờ cô đã trở thành đại tiểu thư của thế gia, lại có niềm vui mới rồi. Cô có xứng với ta không? Có xứng với di ngôn của mẹ cô lúc lâm chung không? Xin lỗi. Còn có chuyện này sao? Năm xưa ta và mẹ gặp phải bọn cướp, đúng là hắn đã cứu ta. Trước khi mẹ ta qua đời, đã hứa gả ta cho hắn. Nhưng trớ trêu thay, hắn bị hoàng thượng triệu vào cung, trở thành thái giám. Cô tưởng cô nói xin lỗi là xong chuyện sao? Cô có biết những năm qua ta đã sống thế nào không? Họ đều gọi ta là đồ hèn nhát, họ đều sỉ nhục ta. Ấm ức. Có ấm ức hay không ta không biết, nhưng ta biết ngươi rất vui. Ngươi thì hiểu cái gì? Thế à? Ngươi có nắm chắc không? Nắm chắc. Nữ ma đầu nhà họ Tạ đó say đắm ta như điếu đổ. Chỉ cần ta giả vờ đáng thương, nàng ta chắc chắn sẽ ngoan ngoãn thần phục. Rất tốt. Lấy được thóp của nhà họ Tạ, rồi trở về. Tam cung lục diện của ta đều sẽ là của ngươi. Đa tạ thái tử điện hạ. Liễu Thanh Yên, ta thấy ngươi đang rất tận hưởng đấy. Không thể nào. Tuyệt đối không thể nào. Đây là vu khống. Uyển Nhu, cuộc đối thoại giữa ta và thái tử, sao hắn có thể biết được? Uyển Nhu, nàng tin ta đúng không? Ngươi thực sự nghĩ ta dễ lừa thế sao? Ngươi thực sự nghĩ ta không biết những năm qua trong hoàng cung ngươi sống ra sao à? Uyển Nhu, nàng định làm gì? Giết ngươi. Ta cũng hết cách rồi. Cầu xin nàng đấy, tha cho ta đi được không? Uyển Nhu, nếu nàng giết ta, mẫu thân nàng ở dưới suối vàng có thể nhắm mắt được không? Hãy nghĩ đến mẫu thân nàng đi. Cút đi. Ân oán giữa chúng ta đã dứt. Được, ta đi. Ta đi. Thái tử, cứu ta. Thái tử. Tạ Uyển Nhu, bản thái tử cho ngươi một cơ hội. Giết Diệp Phàm, rồi trung thành với ta. Thấy sao? Ngươi nghĩ có khả năng đó không? Nếu đã vậy, thì đừng trách ta không khách sáo. Ra tay.
Tạ cô nương, đừng động. Thả chàng ấy ra. Tạ Uyển Nhu, ngươi nghĩ có thể sao? Tên nhóc này 5 lần 7 lượt phá hỏng chuyện tốt của ta. Hôm nay giết nó là vừa dặn. Ngươi thả huynh ấy ra, ta đồng ý với ngươi. Muộn rồi. Nếu ngươi đã nặng tình với tên nhóc này như vậy, vậy thì được. Ta cho ngươi một cơ hội. Hoặc là tự phế tu vi, hoặc là ta giết nó. Ngươi dám? Ngươi thả huynh ấy ra, ta nguyện tự phế tu vi. Cái đó, Thái tử điện hạ, ngài làm khó người ta như vậy, có phải là hơi quá đáng rồi không? Diệp Phàm, ngươi sắp chết đến nơi rồi, còn không biết sao? Thái tử điện hạ, cần gì phải nói lý lẽ, cũng được đấy. Người ở đây, bản thái tử đã cho, dọn sạch sẽ từ trước rồi. Đến lúc đó, ta diệt tộc họ Tạ các ngươi, rồi đổ dạ cho các thế gia khác. Ngươi thấy sao? Kịch bản này thú vị chứ hả? Cao tay đấy. Ngươi không sợ à? Các ngươi có làm gì được ta đâu mà sợ. Không làm gì được ngươi á. Nhãi ranh, ngươi ảo tưởng sức mạnh quá rồi. Đây chính là đại nội đệ nhất cao thủ. Hôm nay cho dù là Thanh Di đạo trưởng có mặt ở đây, cũng không bảo kê nổi ngươi đâu. Ta, cần gì ai bảo kê. Ngươi, đừng sợ. Con người ta ấy mà, ghét nhất là bị kẻ khác dọa dẫm. Cao thủ chứ gì. Không biết ngươi có đỡ nổi dòng điện cao áp 10 vạn vôn này của ta không? Bộ đồ này của ngươi, sao hả? Bộ đồ này ngầu đét đúng không? Cách không lấy vật. Không sai, tiếc thật. Chung quy cũng chỉ là người phàm. Ngươi chạy đang chơi. Thế á? Nhãi ranh. Với tu vi của ta, giết ngươi chỉ trong một cái chớp mắt. Ngươi đừng tưởng bở, cầm 2 cái que củi khô này là thoát được khỏi tay ta nhé. Chạy làm gì? Không chạy. Diệp Phàm, ta thấy tướng mạo ngươi cũng đẹp mã đấy chứ. Nếu bây giờ ngươi dập đầu tạ tội, ta có thể thiến ngươi, đưa ngươi vào cung, hưởng vinh hoa phú quý. Chịu không? Vào cung thì thôi xin cứu. Ta ấy mà, không có khiếu làm thái giám đâu. Ngươi, cơ mà ta tò mò lắm. Loại người như ngươi, sao lại tốt bụng đi cứu mẹ của Tạ Uyển Nhu nhỉ? Ngươi đoán xem. Ta đoán nhé. Đám sơn tặc đó là do ngươi sắp đặt. Giống dĩ ngươi định diễn kịch để lấy lòng nhà họ Tạ. Ai ngờ chó ngáp phải ruồi, lại được hoàng thượng để mắt tới. Thế nên ngươi mới vội vã muốn vào cung tranh công chứ gì. Coi như ngươi thông minh. Dễ ợt ấy mà. Được rồi phu nhân, hết giờ chơi rồi. Động thủ đi. Tạ Uyển Nhu, ngươi không cần cái mạng của Diệp Phàm nữa sao? Ta tin tưởng phu quân của ta. Mau ra tay. Mau ra tay. Tả Lân Hữu Hỏa, Lôi Công chở ta. Ngươi còn đứng ngẩn ra đó làm gì? Mau ra tay đi. Đây là... Cái này, cao thủ lợi hại quá. Chỉ là cao thủ võ công cao cường đến đâu cũng không thể địch nổi 10 vạn phục điện cao áp này. Ngươi dùng yêu thuật gì thế? Lôi pháp. Ngươi đừng qua đây. Ta sai rồi. Bổn thái tử biết sai rồi. Mau thả ta đi. Ngươi không phải biết mình sai, mà là biết mình sắp chết. Lẽ nào ngươi tưởng ta sợ ngươi sao? Ngươi đâu? Hộ giá. Hộ giá. Thái tử điện hạ, người của ngài ta đã giải quyết xong rồi. Thái tử điện hạ, thủ đoạn của ngươi cũng chỉ đến thế mà thôi. Đừng mà. Ngươi đừng qua đây. Ta là thái tử Đại Càn. Ngươi không được làm hại ta. Nếu ngươi dám đả thương ta, phụ hoàng của ta sẽ không tha cho ngươi, cũng sẽ không buông tha cho Tạ gia. Hắn dù sao cũng là thái tử. Giết hắn sẽ chuốc lấy phiền phức lớn. Phải. Thế nhưng chúng ta có thể phế hắn. Tạ Uyển Nhu, ngươi đúng là nữ ma đầu. Ngươi điên rồi sao? Ta là thái tử. Thái tử Đại Càn. Ngươi dám? Ta chẳng phải là ngươi vẫn gọi là nữ ma đầu đó sao? Ngày đầu tiên ngươi biết ta chắc. Ngươi không được giết ta. Phụ hoàng ta là hoàng đế. Hoàng đế? Sắp thành tiên hoàng rồi. Tiên hoàng? Ngươi nói bệ hạ đức độ không tu, trời cao giáng xuống hình phạt,
Bệ hạ đột ngột băng hà, ngươi còn là thái tử sao? Ngông cuồng. Trong hoàng cung cao thủ vô số, ngươi há có thể đả thương phụ hoàng? Ai nói là không thể? Đi. Chủ nhân, đã xong. Không. Phu nhân, phu quân, chàng che giấu thật kỹ. Hả? Hôm đó tại Vạn Long Tự, người ở sau tấm bình phong là chàng, phải không? Nàng hãy mặc lại y phục cho chỉnh tề, rồi hãy thư chuyện với ta. Cái gì? Chẳng lẽ chàng không hiếu kỳ cuối cùng thiếp đã nói những gì sao? Điều đó không quan trọng. Có phải chàng muốn thiếp mặc loại y phục đó không? Không, không phải, không dám. Không dám nữa, chàng phải thành thật khai báo. Chàng và Thái tử Phi hôm đó ở trong phòng, rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Chuyện này có thể bỏ qua được không? Ta cũng là vì nàng. Thành thật, khai báo. Chàng còn không mau thành thật khai báo. Phu nhân, nàng định làm gì? Hôm nay ta sẽ trả lại cho chàng cả vốn lẫn lời. Phu nhân tại thượng, ta sai rồi.